Hello and welcome to another video by Johnny. This is class IELTS number 41 and they are studying my own book, English Grammar G1. And they are doing unit 2. It's called Countable and Uncountable Nouns. Ở video này là lớp IELTS 41 của mình sẽ học cái cuốn Grammar, English Grammar G1. Và đây là bài số 2 của cuốn đó. Đây là về Countable and Uncountable Nouns, những danh từ đếm được và không đếm được. Thì cái bài này có vẻ như cái tên nó dễ nhưng không dễ nha. It's not that easy. Bởi vì nó có nhiều cái mà các bạn tưởng các bạn biết nhưng mà cứ sai tùm lum. Sử dụng sai tùm lum rồi. This lesson is not easy, even though the name looks easy. But a lot of people make mistakes, a lot of mistakes. So you need to study this one carefully. Cần học một cách cẩn thận nha mọi người. So we have here countable and uncountable nouns, expressions of quantity. So we have the word quantity. Quantity. The quantity là số lượng. Quantity, số lượng. Còn một từ nữa nghe gần giống như vậy, đó là quality. It's quality. Quality. Quality là chất lượng. So quantity and quality are the two different things, you know. Quantity, quantity, and quality are two different words. Now, hai từ khác nhau nha. So we have expressions of quantity. Động từ to express nè. To express something. Express something. Chứ phải là express, nó là express mới đúng nha. So express, to express something, biểu đạt ra cái gì đó. So we have the noun form is expression. Dạng danh từ của nó là expression. Sự biểu đạt, sự trình bày, sự biểu đạt. Expressions of quantity là những cái biểu đạt mà về số lượng. So expressions of quantity. Những biểu đạt về số lượng. So we have much, many, a lot of, some, any, few, a few, little, a little, a little, or no. Okay, so 10 different expressions of quantity here. Có ít nhất 10 cái biểu đạt khác nhau về số lượng nha các bạn như thế này. So first of all, let's do a context listening. Chúng ta nghe ngữ cảnh nè. You are going to hear Rose and John talking to Mr. Hawthorne. Mr. Hawthorne about renting his apartment. Các bạn sẽ nghe Rose và John nói chuyện với lại cái ông tên là ông Hawthorne về chuyện mà thuê mướn cái căn hộ của ông. Renting his apartment. John and Rose will stay in their separate room. Separate. Room. Tách biệt. Riêng ra. Separate. Riêng ra, tách biệt ra. Separate rooms. John và Rose sẽ ở trong những cái phòng mà tách biệt ra, tức là không ở chung á. So basically they do not stay in the same room. They do not stay in the same room. As they are only housemates, bởi vì họ chỉ là những người mà bạn cùng nhà, bạn ở chung nhà thôi. So we have the word housemate. Noun, it's bạn ở chung nhà. And we also have another expression that is roommate.
Roommate. Roommate, which is bạn ở chung phòng. So basically, if someone stay or lives in the same room as you do, they are your roommates. Đúng rồi, người nào ở chung phòng với mình thì họ là roommates của mình. And if someone share the same house with you, but they do not stay in the same room with you, they are your housemates. Người nào ở chung nhà mình mà không có chia sẻ cùng phòng với mình á, chỉ ở chung nhà thôi, thì là housemate, bạn chung nhà nhé. Okay, not a couple, họ không phải là một couple, một cặp đôi gì cả. They are not a couple. A couple. A couple. Couple. Cặp đôi. Một cặp đôi gì cả, không phải cặp đôi nha. Before you listen, look at the types of furniture below. Trước khi các bạn nghe, hãy nhìn vào những cái loại nội thất bên dưới. So we have the word furniture. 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 Đây là danh từ không đếm được nè. Danh từ không đếm được nè. Furniture là nội thất. Người ta không ai nói là một nội thất, hai nội thất, ba nội thất cả. So nobody say one furniture, two furnitures, three furnitures. No, we don't say that. Okay? But types, the word type, it's countable. Cái chữ type chủng loại á, nó đếm được nha. So types, it's countable, đếm được. Nó là chủng loại. Look at the types of furniture below. Hãy nhìn vào những cái loại nội thất bên dưới. Take the pieces of furniture or the pieces of appliances that you think đó cái thật này lưỡi á, think might be in the apartment, might be in the apartment. Bây giờ các bạn đánh dấu tick vào cái miếng hay là cái đồ nội thất, hoặc là cái đồ mà appliances là những thiết bị trong nhà. So we have the word appliance. Là đồ đồ giống như là đồ trong nhà, đồ trong nhà. Appliance, đồ hoặc là thiết bị trong nhà. Thì appliances is countable, nó đếm được nha. Appliances. So we have pieces of furniture. Tại sao nó lại phải như thế này? Tại vì furniture nó không đếm được, cho nên nó phải mượn một cái gì đó có thể đếm được để mà đếm nó. Cho nên mới là những mẫu đồ nội thất. Những mẫu đồ, những miếng đồ, những cái đồ, những chiếc đồ, mẫu đồ nội thất. Pieces of furniture. Because furniture is uncountable. So it has to borrow something to count it. If you want to count how many of them, so we say pieces of furniture to count it. Okay, mình dùng pieces of furniture để mà đếm nó, những mẫu đồ nội thất. But we can say appliances because appliance is plural. I mean it's countable, so you can put s after that if you want to make it plural. Nếu mà muốn make it plural, muốn làm cho nó trở nên con số nhiều, thì cái chữ appliances này hoàn toàn có thêm s được. Nhưng mà furniture thì không. Not furniture, okay? Bây giờ các bạn coi đi, cái đồ nội thất nào có thể ở trong căn hộ. So look at all these things. Bookshelves, bed, sofa, tumble dryer, mirror, something like that. So you know what a tumble dryer is? Dryer. Tumble dryer. Tumble dryer, you know, máy là máy sấy nha, nó là cái máy sấy đồ nha, chứ không phải là máy sấy tóc đâu.
So basically, tumble dryer is a machine as it is as big as a washing machine, but it is used to dry your clothes very quickly. Máy sấy quần áo. A tumble dryer. Tumble dryer. Yes, do you know? Okay, so we have floor lamp, một cái đèn mà để đèn đứng á. So floor lamp or standing lamp is a kind of lamp that we put on the floor. It's very high and it's a big lamp. Một cái dạng đèn lớn mà mình có thể đặt trên sàn nhà, một dạng đèn đứng, floor lamp. Okay, you know what is an acoustic piano? Acoustic. Right. Acoustic means thuộc về âm học, thuộc về âm thanh. Acoustic. So acoustic piano means it's a real piano. It is not electric. It's not electric piano. Piano thật, vì piano mà ra tiếng thật, tiếng cổ điển, tiếng bình thường chứ không phải là piano điện. So an acoustic. Mấy bạn hay đọc cái từ này là acoustic mà không, nó là acoustic nha. This one is pronounced acoustic, not acoustic, okay? An acoustic piano là piano cơ. Còn chúng ta sẽ có là a digital piano. A digital piano là piano điện, piano kỹ thuật số, piano điện. Okay, a coffee table. Do you know what is a coffee table? Coffee. Bàn cà phê. Bàn cà phê là bàn gì? What is a coffee table? Nó là cái bàn thấp, nó là cái bàn thấp để mà trong phòng khách á, người ta thường hút thuốc, ta để thuốc đó, hoặc là ta uống cà phê, uống đồ ta để đó. So basically a coffee table it's a low table, usually in the living room, where people can sit and they can put their coffee or their drink on it. Đặt cái coffee or drink ở trên đó, đồ uống, đồ ăn, đồ gì cũng được. They can even smoke and put their cigarettes on it. So a coffee table, bàn phòng khách. Remember, you have to tick the appliances or the pieces of furniture that might be an apartment. Các bạn phải tick cái mẫu đồ nội thất nào mà các bạn nghĩ có thể nó nằm trong cái căn hộ này. Okay, so what is an office chair? Hello? Yes. What is an office chair? What do you know? Class. Bàn ăn, bàn. Ghế văn phòng. Yeah, it's an office chair. Ghế văn phòng thôi. It's a chair that you often find in the office, you know. Ghế văn phòng. Like this. This is an office chair. This is an office chair that I'm sitting on. I am sitting on an office chair here. Nó ghế văn phòng này. Okay, so tell me, you know what is a bedside table? Cái bàn mà để cạnh cái giường. Cạnh giường nha. Bedside table. Bedside tables. Hình như không có S vậy. I think bedside table without S. Bedside table. Nó là cái bàn cạnh giường hay là tủ cạnh giường á.
So basically, it's a kind of a little table or a piece of furniture next to the bed. What do you use it for? We use a bedside table to put a lamp, a very small lamp on it. Or we can put a telephone on it. We can put anything on it. Basically, it is next to the bed. Cái nó là cái bàn giống như kiểu cái bên cạnh cái giường đó. Để cái telephone hoặc là để cái lamp, cái đèn trên đó, hoặc là để điện thoại gì đó. Okay. What is a rug? A rug. A rug. A rug. A rug. A rug. A rug. What is a rug? Tấm thảm. Yes, mà thảm gì? Is it the same as carpet? Tấm thảm dày. A rug is often like thick, you know, it's often thick. Thick. And it's full of, basically, it's very thick and fluffy. Nó đầy lông, fluffy. So a carpet, basically, it's usually bigger. A rug is usually smaller, you know, like a bathroom rug. Like a bathroom rug. Giống như là cái thảm ở để chùi chân phòng tắm ấy đó. Nó nhỏ hơn, cái carpet nó bự hơn. So carpet is usually bigger. Now, what is a stove? A stove. Bếp điện. Một cái bếp điện, yeah. A stove is usually an electric stove where you can cook on it. It's in a kitchen, yes. An electric stove where you can cook on it. Okay, we have washing machine. Machine. SH. Washing machine. Washing machine. Machine. Washing machine. Washing machine. Máy giặt thôi. So we have a vacuum cleaner. What is a vacuum cleaner? Bụi. Yes, a vacuum cleaner is also called a hoover. US. In UK, we call them a vacuum cleaner, but in US we say a hoover. Máy hút bụi ha. Okay. So, what is a coffee maker? Máy làm cà phê. Máy pha cà phê. Máy pha cà phê. Okay, what is a dining table? What is a dining table? Bàn của cái phòng mà dining là cái phòng mà ăn tối á. So basically, that table is often found in the kitchen, dining table, and chair. Okay, so what do you think might be in the apartment, class? Các bạn nghĩ xem những đồ nội thất nào sẽ có trong căn hộ này? I guess a bookshelf. Bookshelves. Okay, this one is pronounced like bookshelves. Shelves. Bookshelves. Shelves. Not a shelves. No. Shelves. SH. Shelves. Bookshelves là những cái kệ sách thôi. So bookshelves Bookshelves. like a device
to keep books on it and other things, like pictures, for example. Okay, what else? Sao? Còn gì không ta ngoài cái bookshelves ra? A It's an stuff. apartment. Remember, it's an apartment. Bed. A bed, of course. You have to rent an apartment with beds. Đương nhiên là căn hộ nó phải có giường ngủ rồi, of course. What else then? Beside table. Bed, side, table. Anything else? Come on, class, go lên. A rug. Yes, could be a rug. Anything else? Scene. A stove. A stove. Yes, of course. There has to be a kitchen in an apartment, you know. So there should be a stove. Nó phải có một cái kitchen, nó phải có phòng bếp thì đương nhiên phải có cái stove rồi. There should be a stove. There should be. There is, there are, there is, there are, there is, there are. Đó thấy không? Có trong hiện tại đó. So in the present, if you want to say something exists, you say there is, there are. Not it has, okay? Không phải là nó có, it has. Cái đó là thói quen rất xấu luôn. Phải dùng there is, there are mới đúng. You have to use there is, there are, okay? Not it has. There is a mirror. There's a mirror. There could be a mirror. There might be a mirror. Có thể thôi. Might be a mirror. Anything else? And a dining table and chairs. Could be a dining table and chairs. Yes. So okay, let's listen to audio file 2 and check your answers. Check your answer. Các bạn nghe audio file 2 và số 2 và check cái câu trả lời của bạn. Which ones are in the apartment? Bây giờ nghe cái nào trong apartment mình thích rồi đã. Okay, you need to take which ones are in the apartment yet. First. Moment. Okay, so I need to open this one again, I think. Just a moment, please. Okay, I need to go to the answer key first. Để sẽ không cho mình find. Okay, I need to find. I'll go to the answer key. Okay. There you go. All right. Please listen and answer. Which ones in the apartment you tick it, okay? Các bạn thích cái chỗ nào mà các bạn thấy là có trong căn hộ nghe được. Người ta sẽ tranh cãi cái này cái nọ các thứ. So basically in the audio file 2, if you hear something and you have to decide if that object will be in the house or not, will be in an apartment or not. They will argue over something as well. Các họ sẽ argue, họ sẽ tranh luận, không có cái gì đó. They will argue over something, or they will talk about something, but you have to decide if the object is there or not, if that thing is in the apartment or not. And then 1.2, they say listen to the recording again and write the answers for the following for the questions below. Sau đó mình nghe lại cái đoạn recording và viết ra cái câu trả lời cho những cái câu hỏi bên dưới. Number 1. Which pieces of furniture do Rose and John ask their landlord? We say landlord. The word landlord means chủ đất, like a person who own a piece of land. A person who owns a piece of land, chủ đất. Or landlord also means chủ nhà. The person who owns a house or apartment. We also have the word landlady, you know. Landlord can be a man. Landlady is a woman, of course.
So which pieces of furniture do Rose and John ask their landlord to provide? Những mẫu đồ nội thất nào Rose và John yêu cầu cái người chủ nhà cung cấp? You need to ask. You need to write there. Viết ra. Mẫu đồ nội thất nào? Number 2. What do they ask their landlord to fix? Họ yêu cầu cái người chủ nhà sửa chữa cái gì? Number 3. How much is the rent that they have to pay per month? Cái tiền rent. The rent here means the fees to pay for renting a place or an apartment. Cái phí phải trả để mà thuê một cái nơi nào đó hoặc một cái căn hộ, đó là tiền nhà. So the rent means the money, the fees you have to pay for renting a place or an apartment. Tiền nhà bao nhiêu họ phải trả một tháng? How much is the rent that they have to pay per month? How about the deposit? Deposit là tiền đặt cọc á. Tiền cọc. So the verb to deposit in the bank means gửi tiền vào ngân hàng. So to deposit giống như đặt vào cái gì á? Đặt cái gì đó vào cái gì đó. Like to deposit in the bank means to put money in the bank. Để đem tiền vào ngân hàng. To put money in the bank. To deposit in the bank means to put money in the bank, gửi tiền ngân hàng. But the noun form deposit is the money you have to give to the landlord or landlady when you rent a place, okay? Tiền đặt cọc đương nhiên là phải trả cho cái người mà thuê nhà, cái người mà chủ nhà nhé. And of course, the landlord or landlady has the responsibility. The landlord has the responsibility to give back the deposit after the tenants, người thuê nhà, after the tenants have finished their rental period. Đương nhiên là cái người chủ nhà phải có trách nhiệm là trả lại, give back the deposit. Sau khi cái người tenants là người thuê nhà, tenants đã hoàn thành cái rental period, cái quá trình mà thuê. So we also have another word for landlord and tenants, which is lessor and lessee. Lessor means the person who rents out his or her apartment or house. Người chủ nhà là cái người mà rent out, người cho thuê, rent out cái căn hộ, căn nhà của ông ta bà ta. So we have the word lessee. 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 Lessee is the person who rents an apartment or house from a lessor. Người thuê nhà. So lessee is a person who rents an apartment or house from a lessor. Cái người mà thuê một căn hộ hoặc là cái nhà từ một cái người chủ nhà, đó chính là người thuê nhà. Of course, lessor and lessee. So the question asks, how much is the rent that they have to pay per month? Bao nhiêu
cái tiền rent mà họ phải trả hàng tháng, tiền thuê nhà hàng tháng là bao nhiêu? What about the deposit? Cái tiền đặt cọc là nhiêu? Number 4, are they allowed to have pets? To allow someone to do something. To allow. Allow. To allow. To allow. To allow. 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 To allow someone to do something. Cho phép ai đó làm cái gì đó. Are they allowed to have pets? Pets, thú nuôi trong nhà. Họ có được cho phép có pets, có thú nuôi trong nhà không? Các bạn cẩn thận, cái từ này rất là dễ nhầm, là từ pest. Remember, pets can be confused with pest. S-T, pest. And this one is pets. Một cái là pets, một cái là pest. Pest là những con sâu bệnh phá hoại mùa màng. Pests are the thing that you don't want and you want to kill them because they are bad for your crops, bad for your plants, trees and crops. Now, pets and pests are different. Hai cái khác nhau nha. Are they allowed to have pets? Họ được cho phép có thú nuôi không? Number 5. How far is the apartment from the nearest public transport? Public transport. Transport. Phương tiện giao thông, phương tiện đi lại công cộng. Public transport. How far is the apartment? The apartment from the nearest public transport. How far is the apartment from the nearest public transport? Cái căn hộ này nó có xa bao nhiêu khỏi cái phương tiện đi lại công cộng gần nhất? You have to put in like how many meter, for example, or kilometer. Bao nhiêu mét, bao nhiêu km chẳng hạn. Number 6 is the accommodation. So this word is accommodation. Nơi ăn chốn ở. So we have the verb form is to accommodate someone. Cho ai đó nơi ăn chốn ở. Hoặc là chiều theo ý ai đó. To accommodate someone means you provide a place for someone to live in. Or it also means to give in, chiều theo, to give in to someone's demand. Chiều theo những demand, đòi hỏi của người khác. To give in to someone's demand. It means to accommodate someone as well. Okay. Is the accommodation adequate? Adequate. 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 Quate. Adequate. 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 Sorry, adequate. Sorry. Long. Adequate. I have to check from time to time, you know, the one. So let's say adequate, exactly. Adequate. Adequate. Now các bạn thấy không, có hai âm schwa lần này. There are two schwa in here. Adequate. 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 Adequate.
Adequate. Adequate. Adequate. Adequate. Adequate means enough or satisfactory for a particular purpose. Nó vừa đủ hoặc là nó vừa mãn nguyện cho một cái mục đích cụ thể nào đó. Vừa đủ. Vừa đủ. Không thừa không thiếu. Adequate. Is the accommodation adequate for another person to rent to? Liệu cái nơi ăn chốn ở này nó có đầy đủ, có đủ để cho một người khác thuê hay không? Tức là thêm một người nữa vô thuê có được không? It means like if the third person come in to live with them, is it enough for them to live in there? Nếu cái người thứ ba đi vô thì có đủ sống không? Number 7. For 3 people, how much is the rent? Cho 3 người thì tiền rent là bao nhiêu? Tiền thuê nhà bao nhiêu? Number 8. Will John and Rose find another housemate to join them? Liệu John và Rose sẽ tìm một cái người housemate, một cái người bạn cùng nhà khác để mà tham gia ở chung với họ chứ? To join them here means like to join them, to live with them, you know? Tham gia chung với họ để sống chung với họ. And what for? Và để làm gì? And what for? Để làm gì ấy? So what for means like why do they need to find another housemate to join them? What for means what is it for? Why you have to do that? Tại sao là họ phải làm như thế này? Tại sao họ phải kiếm một cái người housemate khác để mà ở chung? You know, like for example, chung tiền nhà chẳng hạn, like to help with the rent or something like that, to feel less lonely, for example, để mà cảm thấy đỡ lonely, đỡ trầm cảm, đỡ cô đơn như vậy. Ok, các bạn có cái file này rồi nha, thì các bạn cứ nghe xong điền vào cho đúng. Ok, you will have to listen 3 times. Ok, nghe 3 lần nha. Okay, first of all, which one are in the apartment first? And then you answer this question, okay? Share sound, stereo. There you go. So, Rose and John. Moment. Để tăng cái âm lượng lên này. Okay, first of all, nghe 90% đã. Let's listen to it at 90%. So, Rose and John. After seeing my apartment, what do you think about it? It's a lovely apartment. I really like the decoration and the rooms. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. The living room is really light and airy with a beautiful sofa and coffee table. Yes, and the kitchen as well. I like the set of dining table and chairs, not too big but large enough for 4 people to sit and eat together. However, there is one bedroom that seems to have less space than I would expect. But at least it has a window overlooking the garden. Oh, that is a small room, but you could use it as an office or put a sofa bed in it for guests. I have just installed a new stove. It's electric, not gas, so it's much safer to use. Also, I had to replace the bed because some students broke it. How about the washing machine and vacuum cleaner, Mr. Hawthorne? Oh, those are still being repaired, but they should be here by Thursday. I think I will take this room, Rose. It has a good study desk to study at and a bookcase. The bed might be small, but I think I can make do with that. Are you okay with using the room next to this one? Yeah, okay then. This room has a wooden desk that I like and small shelves on top. It has no bookshelves though. The bed seems bigger and I can store my things underneath it. Mr. Hawthorne, can I ask for a floor lamp for my room? The ceiling lights seem quite dim. I also need a big rug too. You can use the bookshelves in the storage room.
And I can give you a rug as I have an unused one in my house. I'm afraid I don't have any lamps, but I can put new light bulbs in the light in your room though. Yes, please fix that. How much is the rent? We hope to stay here for a long time though, at least until we graduate. I'm asking for £1,300 per month for the entire apartment and the deposit is 2 months' rent. Paid in advance. That's a bit steep. We're only students. How about $11.50? The lowest I can offer is $12.50. How's that? I guess that's okay. What do you think, John? I'm okay with that. And are we allowed to have pets? I have a cat. She's very well behaved. Oh, that's absolutely fine. I have 2 cats and 2 dogs at home. Is there a bus stop or metro nearby, Mr. Hawthorne? I hope yes, because I don't want to be late for classes. There is a bus stop nearby, just a few minutes walk. I can show you later if you want. Is it okay for us to have another housemate? 3 people living together would be a great help with the rent and the bills too. And they can use the small room. What do you think, Rose? That's a good idea, as long as they are nice and keep the shared spaces clean. I think we have enough room for another person. How much is the rent for 3 people, Mr. Hawthorne? That would be £13.50 per month then. That's good, I think. There is only one big bathroom for us 3, but I think we can share it easily. I agree. I think our classmate George is looking for a housemate too. Let's ask him. Okay, that's all. Alright. Now, so which ones are in the apartment plus? Bây giờ cái nào ở trong căn hộ trước đã? Is it easy to listen to it? Có dễ dàng để nghe mọi người? The coffee table, Office table. the Anything? dining table and chairs, Dining table and chairs. the Stove. stove, Mat. Mess. Nghe được cái gì không đánh đâu nha. Stove. Just take whatever you heard, okay? Not what you think. Okay, so which one? Okay, so basically sofa, coffee table, a dining table and chairs, stove, a stove, beds, a desk and bookcases, or we can say bookshelves if you want to. Bookcases or bookshelves. Okay. Same thing. Now, I need you to listen 2 more times to answer these questions. Cần các bạn nghe thêm để mà trả lời những câu này nhé. Okay, let's do it again. Okay, lần thứ hai nghe 80% thôi. Just 80% for the second time then. Start. So, Rose, Oh, no. I'll increase the volume so you can hear easier. Okay. So, Rose, and John. After seeing my apartment, what do you think about it? It's a lovely apartment. I really like the decoration and the rooms. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. The living room is really light and airy with a beautiful sofa and coffee table. Yes, and the kitchen as well. I like the set of dining table and chairs, not too big but large enough for 4 people to sit and eat together. However, there is one bedroom that seems to have less space than I would expect. But at least it has a window overlooking the garden. Oh, that is a small room, but you could use it as an office or put a sofa bed in it for guests. I have just installed a new stove. It's electric, not gas, so it's much safer to use. Also, I had to replace the bed because some students broke it.
How about the washing machine and vacuum cleaner, Mr. Hawthorne? Oh, those are still being repaired, but they should be here by Thursday. I think I will take this room, Rose. It has a good study desk to study at and a bookcase. The bed might be small, but I think I can make do with that. Are you okay with using the room next to this one? Yeah, okay then. This room has a wooden desk that I like and small shelves on top. It has no bookshelves though. The bed seems bigger and I can store my things underneath it. Mr. Hawthorne, can I ask for a floor lamp for my room? The ceiling lights seem quite dim. I also need a big rug too. You can use the bookshelves in the storage room. And I can give you a rug as I have an unused one in my house. I'm afraid I don't have any lamps, but I can put new light bulbs in the light in your room though. Yes, please fix that. How much is the rent? We hope to stay here for a long time though, at least until we graduate. I'm asking for £1,300 per month for the entire apartment and the deposit is 2 months' rent. Paid in advance. That's a bit steep. We're only students. How about $11.50? The lowest I can offer is $12.50. How's that? I guess that's okay. What do you think, John? I'm okay with that. And are we allowed to have pets? I have a cat. She's very well behaved. Oh, that's absolutely fine. I have 2 cats and 2 dogs at home. Is there a bus stop or metro nearby, Mr. Hawthorne? I hope yes, because I don't want to be late for classes. There is a bus stop nearby, just a few minutes walk. I can show you later if you want. Is it okay for us to have another housemate? 3 people living together would be a great help with the rent and the bills too. And they can use the small room. What do you think, Rose? That's a good idea, as long as they are nice and keep the shared spaces clean. I think we have enough room for another person. How much is the rent for 3 people, Mr. Hawthorne? That would be £13.50 per month then. That's good, I think. There is only one big bathroom for us 3, but I think we can share it easily. I agree. I think our classmate George is looking for a housemate too. Let's ask him. Okay. Now, one more time. This time 100%, 100%. Just like what they always say, 100%. You know. Bắt đầu lại nè. So, Rose and John, after seeing my apartment, what do you think about it? It's a lovely apartment. I really like the decoration and the rooms. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. The living room is really light and airy with a beautiful sofa and coffee table. Yes, and the kitchen as well. I like the set of dining table and chairs, not too big but large enough for 4 people to sit and eat together. However, there is one bedroom that seems to have less space than I would expect. But at least it has a window overlooking the garden. Oh, that is a small room, but you could use it as an office or put a sofa bed in it for guests. I have just installed a new stove. It's electric, not gas, so it's much safer to use. Also, I had to replace a bed because some students broke it. How about the washing machine and vacuum cleaner, Mr. Hawthorne? Oh, those are still being repaired, but they should be here by Thursday. I think I will take this room, Rose. It has a good study desk to study at and a bookcase. The bed might be small, but I think I can make do with that. Are you okay with using the room next to this one? Yeah, okay then. This room has a wooden desk that I like and small shelves on top. It has no bookshelves though. The bed seems bigger and I can store my things underneath it.
Mr. Hawthorne, can I ask for a floor lamp for my room? The ceiling lights seem quite dim. I also need a big rug too. You can use the bookshelves in the storage room. And I can give you a rug as I have an unused one in my house. I'm afraid I don't have any lamps, but I can put new light bulbs in the light in your room though. Yes, please fix that. How much is the rent? We hope to stay here for a long time though, at least until we graduate. I'm asking for £1,300 per month for the entire apartment and the deposit is 2 months' rent, paid in advance. That's a bit steep, we're only students. How about $11.50? The lowest I can offer is $12.50. How's that? I guess that's okay. What do you think, John? I'm okay with that. And are we allowed to have pets? I have a cat, she's very well behaved. Oh, that's absolutely fine. I have 2 cats and 2 dogs at home. Is there a bus stop or metro nearby, Mr. Hawthorne? I hope yes, because I don't want to be late for classes. There is a bus stop nearby, just a few minutes walk. I can show you later if you want. Is it okay for us to have another housemate? 3 people living together would be a great help with the rent and the bills too. And they can use the small room. What do you think, Rose? That's a good idea, as long as they are nice and keep the shared spaces clean. I think we have enough room for another person. How much is the rent for 3 people, Mr. Hawthorne? That would be £13.50 per month then. That's good, I think. There is only one big bathroom for us 3, but I think we can share it easily. I agree. I think our classmate George is looking for a housemate too. Let's ask him. Okay. Rồi, xong rồi mọi người. Okay. Now, so number 1. Which pieces of furniture do Rose and John ask their landlord to provide? What's the machine? Second. Floor lamp and big rug. Second. Floor lamp it's a floor lamp and what? A big rug. A big rug. Is there any other answers? Có câu trả lời nào khác mọi người? Are there any other answers? Có câu trả lời nào khác không? Are there any other answers? 18 have a washing machine and a vacuum cleaner. But the question asks, what pieces of furniture do Rose and John ask their landlord to provide? It doesn't ask what the apartment has already. Nó đâu có hỏi là cái căn hộ này nó có cái gì đó rồi trước rồi không? Không. Nó hỏi là Rose và John hỏi cái người landlord này cung cấp cho cái gì. So, what do you think? So number 2, what do they ask their landlord to fix? A washing machine and a vacuum cleaner. A washing machine and a vacuum cleaner. Okay, let's see now. Number 1 is they ask the landlord for a floor lamp and a rug. Very good, rất tốt mọi người. Number 2, they ask the landlord to fix the lights in the bathroom, chứ không phải là cái washing machine. Tại sao? Because Rose said that the lights in that room it's very dim. Nó dim quá, mờ, tối quá. It's very dim. So Rose asked the landlord to fix that. Đó, cho nên cô Rose cô mới hỏi yêu cầu cái người landlord là sửa mấy cái đèn đó đi. But then Mr. Hawthorne said that the washing machine is being repaired now. Ông Hawthorne mới nói là cái washing machine, cái máy giặt đang được sửa bây giờ. Chứ đâu có phải là Rose và John yêu cầu ông sửa cái đó đâu. Cho nên các bạn cẩn thận nha. Be careful. Look at the question. You have to understand the question and answer what they ask you to. Bạn phải nhìn vào câu hỏi và
trả lời theo cái nội dung câu hỏi nó hỏi cái gì thì mình trả lời cái đó thôi. What do they ask their landlord to fix? See, number 2 is the lights. They asked the landlord to fix the lights in the bedroom. Mới đúng nha. Number 3, how much is the rent they have to pay per month? 12.15. Bao nhiêu các bạn? 12.50. 12.50. 2.15. 15 or 50? 15 or 50? 50. 15. 15. Y kéo dài hay là 50? Y không kéo dài. 50. 50. 15 is long E, but 50 is short E. How much is that? How much is the rent? 50. No. How much is the rent again? How much? 12.50. 12.50. Are you sure? Chắc không? Are you sure? 12.50, 12.50. No. And how about the deposit? Deposit. 2 months. 2 month rent. 2 tháng tiền nhà. But let's look at this one. Are they allowed to have pets? Yes. Yes. So Yes, look. they do. They are allowed to have pets. Very good. Yes. See, they have to pay 12.50, 12.50, 12.50 pounds per month, and 2 months deposit in advance. So basically, to pay in advance. To pay in advance. Trả trước. To pay in advance, trả trước. 2 tháng tiền nhà, 2 tháng tiền deposit và 1 tháng tiền nhà, 1/2. So basically 2 month deposit and then 1 month rent. 1 month rent plus 2 months deposit is 12.50 pounds per month. Yeah. And yes, they are allowed to have pets. Họ được cho phép có pets nha. Now, number 5. How far is the apartment from the nearest public transport? A few minutes walk. Any Just other answer? walk. Just few minutes walk. Một vài phút đi bộ. Any other answer? Okay, good. It's a few minutes walk. Walk. A few minutes walk. O kéo dài. Walk. O. Walk. Walk. O. Walk. A few minutes walk. Very good. Is the accommodation adequate? Adequate. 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 For another person to rent to? Yes. Yes, it is adequate for another person to rent. So number 5 is there is a bus stop just a few minutes walk from the apartment. Có một cái bus stop, trạm xe bus chỉ có vài phút đi bộ từ căn hộ này thôi. And yes, the apartment is adequate, mean good enough for another person to rent. Cái căn hộ này đủ, vừa đủ cho một người khác để mà đi thuê, để mà thuê. Okay, number 7. For three people, how much is the rent? 3 người thì tiền thuê bao nhiêu các bạn? 15. Say again? 13. 15 or 50? 50. Cẩn thận. 15 or 50? 15. 50. Một cái kéo dài, cái không kéo dài. One is like long, one is not long. 15 or 50? 15. Nghe lại. E. Lát hỏi các bạn nữa. 50. Short. It's how much? For 3 people, the rent would be or is 13.50 pounds per month. Chia 3 thì rẻ more. So if you divide by 3,
It's really cheap for one person. 1.350 bảng một tháng. Mỗi người cỡ khoảng 400 mấy á, gần 500, 400 mấy bảng một tháng. So this is British pounds, okay? British pounds. Đọc bảng Anh đó nha. British. Okay, British pounds. Okay, number 8. Will John and Rose find another housemate to join them, and what for? Yes. Yes, they will find another housemate. For what? Để làm gì các bạn? To share the rent. Để mà giúp tiền nhà. To help with the rent. So yes, John and Rose will find another housemate to join them to help with the rent and bills. Tiền điện, tiền nước, tiền ga không tính sao? Tiền bills. Bills mean electricity. So bills include electricity. Electricity, gas, Water. Gas, water, and nó còn cái tiền nữa, đó là tiền cộng đồng á. There's another kind of bills, that is the Internet. yeah, internet as well. And internet, and there's another one that is like a community fee or something. Community fees and internet. These are bills, okay? So every month you have to pay for community fees, and that includes the money to pay the people who clean the apartment outside of the apartment, who make sure everything's clean, the gardeners to make sure the trees and everything is well taken care of. Cái người mà làm vườn để mà đảm bảo là mọi thứ được well taken care of, được chăm sóc mà cẩn thận, chăm sóc kỹ. Cái người mà dọn dẹp nữa cơ, cái khu vực xung quanh cái khu mình sống nữa cơ. And community fee also includes And civic fee. Sorry? Civic fee. Service fee for garbage collection. Who got Yes. right? And garbage collection and sewage, cống rãnh, sewage, you know, cống rãnh, and thoát nước đó cơ, sewage, yeah, we'll say sewage, drainage, something like that. Sewage, drainage, thoát nước, cống rãnh gì đó, sewage, drainage. Okay, right. Okay, so let's go to the audio files now. Bây giờ chúng ta qua cái phần audio files lại xem nào. How much is that? I forgot. No, not this one. I think it's 50. À đây, there you go. Rồi chúng ta tập đọc đi. Đọc xong này đi nghỉ. Nghỉ giải lao. Mr. Tú, please. Mr. Tú, please. Mr. Hawthorne. So, Yes. Rose and John. Tú đọc đi Tú. So, Rose and John, after seeing Rose and John. Rose. Âm cuối và cái độ Rose. của âm và Rose. âm nào. and John, after seeing my apartment, what do you think about it? Think. What do you think about it? What do you think about What it? do you think? What do you Think. think about it? What do you think Think. about it? What do you think about it? About it. Nói âm. Link. About it. What do you think about it? What do you think about it? It's a lovely apartment. Please continue. It's a lovely apartment. I really like. Really là sai rồi. Really. Y kéo dài. Really, Really. I really. Really. Y.
I really the like. decoration and the rooms. I really like. I really like the decorations and the rooms. I really like decoration and the rooms. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. The living room is really light. Is chứ không phải là y. Really, Nhớ cái chỗ này cái sai Really, đúng á. really. Is. Okay. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. Try again. the living is really I have seen before. Đọc lại khúc đó đi. Again. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. fine. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. The living room is really light and airy. Yes. The living room is really light. Is. Không phải là is- y hoài, cứ y is- hoài. The living room is really light and airy. The living room is really light and airy, with a beautiful sofa and coffee table. Sofa. So- Cái âm Sofa. cái âm đó. Ừ. Sofa, Sofa. sofa, And coffee table. sofa and coffee table. Table, bạo, âm xoa luôn á. Bầu, It's bầu. âm xoa. Coffee table, Table. table, Coffee table. coffee table. Okay, good. Now, so, vậy thì Rose and John, after seeing my apartment, sau khi nhìn xem cái căn hộ của tôi, what do you think? What do you think about it? Nói Anh là about it. What do you think about it? What do you think about it? Nói Anh là các bạn thấy không? Link, link, link. What do you think about it? What do you think about it? Hai anh chị nghĩ gì về nó? It's a lovely apartment. Đây là một cái căn hộ, nó là một cái căn hộ rất là dễ thương. I really like, really, not really nha. I really like the decoration. Tôi rất là thích cái decoration. Decoration. Cái trang trí và the rooms và những căn phòng. So, the word room is countable and uncountable as well. Nó vừa đếm được và không đếm được nha. Rooms đếm được là gì? If rooms countable, it means căn phòng. And if you talk about rooms, that is a noun, uncountable. Không đếm được. It is không gian. Không đếm được không gian nha. Còn cái căn phòng là đếm được nha. I really like the decorations and the rooms. Tôi rất là thích cái decor, cái trang trí và những căn phòng. Few apartments that I have seen before have such a good vibe. Ít có chứ không một vài đâu nha. Cái trên này few khác ở few nha. Remember, few and a few are different. Few apartment, ít có căn hộ nào mà tôi đã nhìn thấy trước đây có một cái vibe, có một cái không khí, có một cái thần sắc, một cái khí hay là một cái cảm giác, một cái năng lượng tốt như vậy. A good vibe. A good vibe. It's a good vibe. A good vibe. Một năng lượng tốt, một năng lượng hay là không khí hay là cái cảm giác tốt như vậy. A good vibe. The living room is really light and airy. Cái phòng khách thì rất là light. So the word light here means what? Light here là sáng sủa. Light can also mean like lightweight, you know.
nhẹ theo kiểu mà lightweight là nhẹ cân á, nhẹ ký. Lightweight. It's Airy. So it comes from the word air, không khí. air. Air, không khí. Thì là cái tính từ airy. What does it mean? Airy. Airy. E kéo dài. Airy. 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 Tại vì sao? Nó là có hai cái nguyên âm AI ở đây. Thì chắc chắn kiểu gì mà nó kéo dài ra. Thường phần đông là kéo dài ra. So basically, when you have a double consonant or double vowel like this, AI, surely, like most of the time, will be longer, like airy, light and airy, airy. Light and airy. Airy means thoáng mát, thoáng khí. Okay. Beautiful. Sofa. Okay, now, with a beautiful sofa and coffee table, cái phòng khách nó rất là sáng sủa và đầy thoáng khí với một cái ghế sofa tuyệt đẹp và một cái bàn phòng khách, coffee table. Okay, Ian, please. Yes, and the kitchen as well. Yes, and the kitchen as well. I like the set of dining table and chairs, not too big, but Big, y kéo dài. Cái từ này đặc biệt, nó y kéo dài. Big, not too big. too big. Okay, let's try to make it longer. Not too big. Các bạn Big. big là sai. Big. There's no Not big. too It big. is big. Not too big, but large enough. Large enough. Not too Large. big, but Large. large. Kéo dài nha. Large. Large. That's it. Large. Large. But large enough. Large. For people to sit and eat together. Eat together. However, there is one bedroom that seems to have less space. That seems to have less space than I would expect. But at least, but at least it has a window. But at least it has a window overlooking the garden. Okay, very good. Yes, đúng vậy. Và cái bếp cũng vậy nữa. And the kitchen as well. I like the set of dining table and chairs. Tôi thích cái bộ mà bàn và ghế ăn. Ghế bàn ăn đó. Nó không quá to mà nó lại vừa đủ lớn. Not too big nhưng mà large enough. Nó lại vừa đủ lớn cho 4 người để mà ngồi và ăn cùng nhau. To sit and eat together. However, there's one there are, bạn thấy dùng there is there are rất nhiều không? You see, they use there is there are a lot. Not it has nha, it has nha. There is one bedroom, có một cái phòng ngủ that seems to have less space, mà nó dường như có ít không gian hơn. Space này. So the word space, it's uncountable, không đếm được. It means không gian. To have less space than I would expect. Nó dường như là có ít không gian hơn là tôi mong đợi, to expect. But at least ít nhất, it has a window overlooking the garden. To overlook something means nhìn từ trên cao, nhìn xuống cái gì đó. Or it also means like overlook something means like you underestimate something, đánh giá thấp hoặc là bỏ qua cái gì đó. To overlook something means like you looking at something from high above something. Like for example, first floor, you look down to the garden.
Từ tầng 1 nhìn xuống tầng garden chẳng hạn, Look cái vườn chẳng hạn. something. That's to overlook Something. Overlook something. Look. To overlook something also means that you do not see it. You avoid it. You ignore it. Ignore luôn, không quan tâm, bỏ qua cái gì đó. Okay. At least there's a window overlooking the garden. Nhưng mà ít nhất nó có một cái cửa sổ nhìn xuống dưới cái vườn. Okay. Very good. Book please. Oh, that is a small room. Oh, that is small rooms, but you could use it as an office. An office. But you could use it. You could use it. Tại vì động từ use là đọc là âm Z nha. Còn danh từ use là âm S. So You could basically use to use. To use something. Sử dụng cái gì đó. But the noun is the use. Use. The use. Sử dụng. Okay, the use. The use. But the verb is use with a Z sound, okay? So, you could use it. You could use it as an office. As an office. As an office. You could use it as an office. You could use it as an office. An office, không kéo dài. There's long. An office. As an office. As an office. An office. Put Or a sofa bed in it. In it. Or put a sofa bed in it for guests. I have just installed. I have just installed a new stove. A new stove. It is electric. Not gas, so it's much safer to use. Not gas, so it is much safer to use. Âm Z nha. To Use. Động từ. Also, I had to replace a bed. Also, I had to replace a bed Because some students broke it. Okay. Oh, đó là một cái phần nhỏ, nhưng mà anh chị, cái you này là có thể là anh chị nha. You here all means the person who's opposite. Who's facing Mr. Hawthorne now. You đây là cái người mà đang đối diện với ông Hawthorne, đó là hai bạn này. Có một cái phòng nhỏ nhưng mà hai bạn có thể sử dụng nó như một cái văn phòng. Hoặc là đặt một cái sofa bed, một cái gọi là cái giường sofa giường á, vào đó cho những người khách. I have just installed a new stove. Tôi vừa mới lắp đặt. Installed. Tôi vừa mới lắp đặt một cái stove, một cái bếp mới. Nó là điện đấy, it's electric, không phải gas đâu. Cho nên nó an toàn hơn nhiều để sử dụng. It's much safer to use. An toàn hơn nhiều để sử dụng. It's much safer to use. Also, I had to replace a bed. Cũng thì sao? Tôi cũng phải là replace. To replace something. To replace something, thay thế cái gì đó. Tôi cũng phải thay thế một cái giường ngủ bởi vì một số sinh viên học sinh đã làm gãy, làm bể, làm hư nó. Broke it. Okay. Phúc đọc tiếp đi. Phúc đọc tiếp 2 cái dòng đấy đi. How about the washing machine and vacuum cleaner, Mr. Hawthorne? How about the washing machine and careful, SH. Washing machine and vacuum cleaner. And vacuum cleaner. Mr. Hawthorne. Mr. Hawthorne. Mr. là sao? Mr. Hawthorne. Okay.
Đọc lại đi em. Once again. How about Miss- the washing machine and vacuum cleaner, Mr. Hawthorne? How about the washing machine and machine and vacuum clean? Washing machine. Washing machine. Washing machine and vacuum cleaner. Washing machine and vacuum cleaner. Mr. Hawthorne. Mr. Hawthorne. Mr. nữa trời ơi. Mr. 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 Hawthorne. Okay. Those are still being repaired. But they should be here by Thursday. Oh, those are still being repaired, but they should be here. Those are still being repaired. Those are still being repaired. Those are still being repaired. Those are still being repaired, but they should be here by Thursday. But they should be here by Thursday. Okay, now good. In please. Wait, để Mơ đọc chứ. Mơ với LV đọc chứ. Okay, Mơ ơi, are you there? Yes. Okay. I think I will take this room, Rose. I think I will take this room, Rose. Slowly. Đọc chậm lại, sai tùm lum rồi. Đọc nhanh là sai. I think I will take this room. I think I will take this room, Rose. Rose. It has a good study desk. Good. Good. A good study desk. Study desk. To study at and a bookcase. A bookcase. Okay, đọc lại câu đầu đi. Yeah, I think I will take this room, Rose. It has a good study desk to study at. Good. Kéo dài. Good. A good. It has a good study desk. A good study desk. To study at and a bookcase. The bed might be small, but I think I can. Might be small. But I think I can make do with that. I can make do with that. That nhớ cái chữ. That. These, that, these, those, then, them, they. Đó, nó là mấy cái chữ đề mà để cái lưỡi sau răng cửa. Okay, the bed might be small, but I think I can make do with that. Are you okay with using the room next to this one? Are you okay with using the room next to this one? This one, chứ không phải this one. This one. Đó các bạn thấy không? Đọc nhanh để làm gì? Sai tùm lum. This one. Slower, okay? This one, not this one. This one. Okay. This Miss one. Please. Okay. Yeah. Okay then. This room has a wooden desk. Scan. Has a wooden desk that I like. Wooden desk. That I like, and a small shelves on top. Small shelves on top. Mời. Yeah, okay then. Yeah, okay then. This room has a wooden desk that I like and small shelves on top. Shelf, SH nha. SH em có dùng nhiều hơn từ trong phổi đẩy ra. SH sound. You have to use much more to like air from your lung. Shelf. Has a small shelves. Shelves. On top. Shelf. It has no bookshelves though. It has no bookshelves though. Bookshelves though.
bookshelves though. Okay, the bed seems bigger and I can store my things underneath it. Underneath it. The bed seems bigger and I can Bigger, y kéo dài. bigger. The bed seems bigger Seems and I can bigger. store my things underneath it. I can store my things underneath it. Okay, Mr. Hawthorne. Hawthorne, can I ask for a floor lamp for my room? Mr. Horton. Mr. nữa trời ơi, các bạn. Mr. Hoài. Mr. Mình phải sửa được cái vấn đề mà nói nhanh quá để làm gì nha, thì mới sửa được các vấn đề phát âm khác nha. You have to fix the problem that you always try to speak fast, and then you can fix your pronunciation problem. Tại vì các bạn cứ hay nói vội ấy, because you always want to be better, faster. Nào, đi thi là cũng nói chậm vậy luôn hả thầy? nói chậm chẳng vấn đề gì cả. If you speak slower, it's actually better because you can avoid making mistakes. Bởi vì có thể tránh được vấn đề và lỗi. Mấy bạn cứ nói nhanh đi, phạm phải lỗi sai, chính là phải lỗi sai phát âm cho nhiều vô, chịu điểm chết luôn á. The faster you talk, the more mistakes in pronunciation you will make. And then the worse your IELTS score will be. Now, let's try again. Yeah. Mr. Hawthorne, can I ask Mr. for a floor Hawthorne. lamp for my room? Mr. Horton, can I ask for a Hawthorne. Horton? Can I ask for a floor Can I lamp ask for my for room? a floor lamp for my room? The ceiling lights seem quite dim. Seem quite dim. I also need a big rug too. I also need a big rug too. Okay. I also Okay. need a big Rug too. Okay. Yeah, okay, so yeah, okay then. Thì câu này có đồng ý là sử dụng cái phòng cạnh phòng này. This room has a wooden desk. Cái phòng này nó có một cái desk là cái bàn làm việc mà làm bằng gỗ mà tôi thích. Và những cái shelves on top, những cái kệ sách ở bên trên mà nó nhỏ thôi. It has no bookshelves though. Nó có những cái kệ bên trên chứ không phải là kệ sách nha. Nó có những cái kệ nhỏ bên trên nhưng mà nó lại không có kệ sách. It's no bookcase, no bookshelves though. Cái bed, cái giường có vẻ nó bự hơn, to hơn. Và tôi có thể chứa những đồ gì của tôi bên dưới nó. And I can store my things, my items. My things, my items. Underneath it, bên dưới nó. Mr. Hawthorne, ông Hawthorne này. Can I ask for a floor lamp for my room? Tôi có thể yêu cầu một cái đèn đứng ở trong phòng của tôi được không? The ceiling lights seem quite dim. The ceiling lights seem quite dim. Những cái đèn ở trên trần á, nhìn có vẻ khá là tối đấy. Có vẻ khá là tối đấy. I also need a big rug too. Tôi cũng cần một cái thảm to bự nữa. Okay. Alright. LP please. LP là ai vậy ta? Hello? LP em bật mic ra. Turn on your microphone please. Who are you? Sometimes I forgot who that person is. Okay, maybe LP. Okay, Linh Phụng, yeah. Linh Phụng ơi, are you there? Can you turn on your microphone please? Yes. Okay, please. Okay, you can use the bookshelves in the storage room. Nhiều khi không nhớ tên được luôn á, thì tôi bây giờ chứ nhớ kém quá. My memory is getting worse. I cannot remember your name sometimes. You can use the bookshelves in the storage room.
You can use the bookshelves in the storage room, and I can give you a roof as I have an unused one in my house. I'm afraid I don't have any lamps though. I'm afraid I'm afraid I don't have any lamps, but I can put new light bulbs in a light bulbs, in your room though. but I can put a new light bulbs in the light Bulbs. bulbs, Bulbs. Light bulbs. Bulbs. In a light in your room though. in the light in your room doors. Okay. Yes, please fix that. How much is the rent? Yes, please fix that. How much is the rent? Is đó là thiếu các bạn thấy không? How much is the rent? How much is the rent? I hope to stay here for a long time. We hope We hope to stay here for a long time. we hope to stay here for a long time. Those at least until we graduate. At least until we graduate. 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 To graduate from a school or university. Tốt nghiệp từ một cái trường hay một cái đại học. To graduate. Graduate. At least until we graduate. Okay, now let's go back there. Anh chị có thể sử dụng một cái bookshelf, những cái kệ sách, những cái tủ sách ở trong cái phòng storage room. So we have the word storage. Nhớ là age cuối từ thường đọc là âm storage. So age at the end of the word, you pronounce it as idz, like edge. Storage. Okay. So the storage room là phòng kho, phòng chứa đồ. Storage. And I can give you a rug, và tôi có thể cho chị một cái thảm. As I have an unused one, tại vì tôi có một cái mà nó unused, không được sử dụng. Unused, không được sử dụng. Ở trong nhà tôi, I have an unused one in my house. I'm afraid I don't have any lamps. Tôi rằng tôi không có bất kỳ cái đèn nào. But I can put new light bulbs in a light in your room now. Nhưng mà tôi có thể đặt những cái bóng đèn mới vào cái đèn ở trong phòng của cô thôi, của chị thôi. Rose mới nói là yes, please fix that. Vâng, xin hãy sửa nó. How much is the rent? Cho nên chỗ này là các bạn thấy rõ tại sao là cô yêu cầu có mỗi cái bóng đèn không? You see, she only asked for to fix the light bulbs. Cô chỉ yêu cầu một số bóng đèn thôi. How much is the rent? Tiền thuê nhà bao nhiêu vậy? I hope to stay here for a long time. We hope to stay here for a long time though. Chúng tôi hy vọng là ở đây một thời gian dài. Dù gì chúng tôi cũng hy vọng ở đây một thời gian dài. At least until we graduate. Ít nhất cho đến khi chúng tôi graduate. Không có tê cuối. Nhẹ thôi. Like graduate. Okay. Alright. Quay lại Tú Phạm là please. I'm asking for 1,300 pounds. Bây giờ một cái con số như này mình hoàn toàn phải đọc theo cách truyền thống là 1.300, 1,300. You can say 1,300, but nowadays not many people use that anymore. Bây giờ người ta ít người nào xài vậy lắm. People say 1,300, 1,300. I'm asking for 1,300 pounds per month for the entire, y ngắn R này, IR, entire apartment.
And the deposit is 2 months rent paid in advance. Oh, please. Yeah. I'm asking for £1,300. £1,300 per month. £1,300 per month for the entire apartment. For the entire apartment and deposit. Then the deposit and the deposit is 2 months rent. And the deposit is 2 months rent. Pay in advance. Pay in advance. Okay. That's a bit steep. We are only students. How about 1150? 1150. How about 1150? That's a bit steep. We're steep. We are only students. We are only students. How about 1150? The lowest I can offer is 1250. How's that? The lowest I can offer is 1250. How's that? 1250. How's that? How's that? Okay. Okay, I guess that's okay. What do you think, John? I guess that's okay. What do you think, John? Okay, rồi cái chỗ này nè. I'm asking for 1,300 pounds. Tôi yêu cầu cái asking for này là gì? Là tôi đòi hỏi là, hoặc là tôi yêu cầu là tôi muốn là. So asking for him means like he wants something. So he asks for that. He wants that. Ông ta muốn cái đó. Ông ta muốn điều đó. Tôi đang yêu cầu là 1.300 bảng một tháng. For the entire apartment, trong nguyên cả một cái căn hộ luôn. Entire như là dạng từ được đấy. Let me check. Entire. Oh no, it's an adjective. Nó là tính từ. It's an adjective. Entire, the whole something. Nguyên cả một cái. Nguyên cả cái gì đó. Nguyên cả gì đó. The whole something. The entire apartment. Nguyên cả căn hộ đó. 1.300 một tháng. And the deposit is 2 months rent. Và 2 months rent. Cái tiền đặt cọc là 2 tháng tiền nhà. Paid in advance. Paid in advance. Paid in advance. Trả Paid in advance. Okay, and then John said, that's a bit steep. Hơi bị steep đấy. Cao quá về mặt tiền bạc. Hoặc là cái chữ steep có nghĩa là dốc nữa. Dốc về độ dốc đó. So like how high something is, you can say, oh my god, that hill is very steep. Cái đồi đó quá dốc. That hill is very steep. Cái đồi đó quá dốc. Or you can say steep with money. It means like it's so high. Cao quá. That's a bit steep. Nó hơi bị cao đấy. We are only students. Chúng tôi chỉ là sinh viên thôi mà. How about 1150? 1150 thì sao? Thì Mr. Hawthorne said, the lowest I can offer is 1250. How's that? Cái thấp nhất, the lowest, means like the lowest possible. Cái thấp nhất tôi có thể offer, tôi có thể cho là 1250. Cái đó thì sao nào? How's that? Thì Rose nói là I guess that's okay. Tôi đoán, tôi nghĩ là giá đó ổn. Giá đó ok. Anh nghĩ sao, John? Okay, Yến, please. I'm okay with that. I'm okay with that. And are we allowed to have pets?
and always allowed to have pets. I have pets. Pets. I have a cat. She's very well behaved. I have a cat. She's very well behaved. Oh, that's absolutely fine. That's So absolutely fine. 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 That's absolutely fine. Fine. That's absolutely fine. I have 2 cats and 2 dogs at home. I have 2 cats and 2 dogs at home. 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 Okay. Is there a bus stop or metro nearby, Mr. Hawthorne? Is there a bus stop? Is there A bus stop or bus metro? khác với bus nha. Cái từ bus nó có nghĩa là mũ hoặc là cái gì nó chảy ra từ cái vết thương. Còn bus là cái xe buýt nha. Cho nên B và P các bạn hay lầm lẫn cái chữ B và chữ P này nha. Phải cẩn thận. Be careful. B and P are different. Is there a bus stop? Is there a bus stop or metro nearby? Or metro nearby, Mr. Hawthorne. Mr. Hawthorne. Hawthorne, 2 chữ O luôn đó. Hawthorne. Hawthorne. Mr. Hawthorne. Okay, let's look at this one. Actually, hawthorne is a kind of plant. Nó là một cái cây. But I name this cousin Hawthorne, you know. Look at this one. Nè. Kéo dài nè. Thorn, kéo dài nè. Hawthorne. Nè, cái chữ này là cái chữ thè lưỡi nè. This one is the Hawthorne. This one is the Hawthorne. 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 Okay, Mr. Hawthorne. Mr. Hawthorne. I hope yes, because yes. Nha. I hope yes. Yes. I hope yes, because I don't want to be late. I don't want to be late for classes. I don't want to be late for class. Tại sao thầy lại bắt các bạn phải đọc chậm lại? Tại vì các bạn phát âm sai tùm lum đó. Mình phải phát âm chậm lại để mình sửa mấy lỗi sai rồi mình phát âm chính xác được nha, để mà phát âm nhanh chóng hơn được nha. You have to slow down to fix your pronunciation mistakes and then you can speak faster. Nhớ nha. I don't want to be late for classes. Có 3 cái âm t. I don't want to be late for classes. I don't want to be đó, thiếu âm tờ đó. I don't want to be late for classes. I don't want to be late for classes. Alright, John mới nói là I'm okay with that. Tôi ổn với điều đó, tôi ổn với cái giá này. It means like he's okay with 12.50. Tức là anh ổn với cái giá 12.50 á. And are we allowed to have pets? Và chúng tôi có được cho phép có thú nuôi hay không? I have a cat, she's very well behaved. Tôi có một con mèo. Cổ thì rất là hành xử tốt, tức là con mèo là mèo cái. Tức là she như thế này. So this cat is female, that's why it's a she. So, well behaved. Behaved. Và đờ đằng cuối behaved. Oh, that's absolutely fine. Mr. Hawthorne mới nói là điều đó thì là ổn thôi, tốt thôi, hoàn toàn là ổn thôi.
I have 2 cats and 2 dogs at home. Tôi có 2 con mèo và 2 con chó ở nhà. Thì Rose mới nói là Rose said that is there a bus stop or metro nearby? Có một cái trạm xe bus hay là cái trạm metro ở cái bên cạnh không? Vậy ông Hawthorne. I hope yes. Tôi hy vọng là có. Because I don't want to be late for classes. Vì tôi không có muốn bị trễ lớp. Okay, Phúc please. There is a bus stop nearby. Phúc ơi, your microphone. Bật mic này các bạn lại đi tắt hoài vậy? Why do you have to turn off your microphone? Phúc ơi, your turn. Bật mic nào Phúc ơi. Okay. There is a bus stop nearby. There is bus stop nearby. There is a bus stop. Có đó nha. There is a bus stop nearby. There is a bus stop nearby. Just a few minutes walk. Just a few minutes walk. Just I can. Just a few minutes walk. I can show you later if you want. Show you later if you want. If you want. If you want. Ok, có một cái bus stop, có một cái trạm xe bus ở gần đây. Nó chỉ có một vài phút đi bộ thôi. I can show you later if you want. Tôi có thể chỉ cho anh chị sau nha nếu mà anh chị muốn. Ok, cái chữ you các bạn nhớ là có thể là số nhiều nha, hoặc số ít nha. The word you is actually can be plural or singular. Ok, tiếp nào Phúc. Is it okay? Is this okay? Is it okay for us? Is it okay for us? For us? Is this okay for us to have a housemate? 3 people living together would be a great help. Okay, you can try again. Is it okay for us to have another housemate? Is this okay for us to have another housemate? 3 people living together would be a great help with the rent and the 3 bills too. people living together would be a great help with the rent and the bills too. And they can use the small room. What do you think, Rose? What do you think, Rose? Okay, What do you Rose, think, that's a good idea. Rose? That is a good idea. That's a good idea. As long as they are nice, keep the shared That is spaces a clean. good idea. As long as they are nice and keep nice and keep the shared spaces and keep the shared space clean. I think we shared spaces clean. Shared spaces clean. I think we have enough room for another person. How How much? much is the rent for 3 people? How much is the rent for 3 people? 3. How much is the rent for 3 people? Mr. Hawthorne. Kéo dài hết nha, 2 cái âm đó. Hawthorne. Okay. Is it okay for us to have another housemate? Liệu có ok không cho chúng tôi để chúng tôi có một cái người bạn chung nhà ở chung khác? 3 người sống cùng nhau sẽ là một cái great help, sẽ là một sự giúp đỡ rất tuyệt vời với cái tiền thuê nhà và những cái phí tiền bill phải trả khác.
And they can use a small room. Và cái người đó, cái chữ they này là cái chữ they này á, không có nghĩa là họ đâu nha. Cái chữ they có thể là cái người đó, nhưng mà mình không xác định giới tính thôi. The word they can mean he or she, you know. They here doesn't mean plural. It means he or she. But we do not need to specify the sex of that person. Mình không cần specify, không cần phải nói rõ ra cái giới tính của người đó. And they can use a small room. Và cái người đó có thể sử dụng cái phòng nhỏ hơn. Cái phòng nhỏ. What do you think? Rose, bạn nghĩ gì? What do you think, Rose? That's a good idea. Đó là một ý tưởng tốt đấy. As long as they are nice and keep the shared spaces clean. Miễn sao là, as long as, miễn sao là cái người đó nice, tức là đối xử tốt. So basically the verb, the adjective nice can mean They are nice. Đẹp. It can mean đối xử tốt. Đối xử tốt, cư xử tốt. Cư xử đối xử tốt. And it can also mean like tuyệt vời. It can also mean great, nice, great. Đối xử tốt. Nice. Nice, tuyệt. As long as they are nice and keep the shared spaces clean. Miễn sao là họ nice, họ đối xử tốt, cư xử tốt và giữ những cái khu, những cái không gian mà chia sẻ chung với nhau nó sạch. Tức là sao, mấy phòng chung là phải sạch. Share spaces means share rooms and bedroom and kitchen and toilet. You have to share, but they have to keep it clean. Đó, mấy không gian như vậy phải giữ được clean. I think we have enough room for another person. Cái chữ room này nghĩa là không gian. Tôi nghĩ rằng chúng ta có đủ không gian cho một người nữa. How much is the rent for 3 people, Mr. Hawthorne? Cho 3 người tiền rent là bao nhiêu vậy ông Hawthorne? Ok, Mơ ơi. Yeah. Em đọc hết luôn đi. That would be £13.50 per month then. That would be £13.50 per month then. That's good. Then I think that That's would be that's £13.50 that's good. per month. I think Then that's good. I think. that's good. that's I good. think I think There's only one big bathroom for us 3. there is only one big bathroom for us 3. But I think we can share it easily. But I think we can share it easily. Thật sự có thể đọc là share it. Nói âm được mà. You can say Share share it. it. You Share can it. share it easily. We can share it easily. Okay. I agree. I agree. Agree. I agree. Agree. Âm 2 nha. Second syllable. Agree. I agree. I think our classmate George. I think our classmate George. I think our classmate George. I think our classmate George is looking for a housemate too. Let's ask him. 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 Okay. Thì ông Hawthorne mới nói là nó sẽ là 1350 bảng một tháng vậy. That would be £13.50 per month then. Thì John nói là that's good I think. Tôi nghĩ là chắc tốt đấy. That's good I think. There is only one big bathroom for us 3. Các bạn thấy không? Có there are rất nhiều. You see, there are. Có. Chỉ có chỉ có một cái phòng tắm to bự cho tất cả 3 đứa chúng ta thôi. But I think we can share it easily. Nhưng mà tôi nghĩ rằng chúng ta có thể chia sẻ cái phòng tắm đó một cách dễ dàng. Tắm chung, ý là phòng tắm thì mỗi người xài thì người kia chờ thôi, chứ phải tắm chung. Ok, I agree, tôi đồng ý.
I think our classmate George, tôi nghĩ rằng cái bạn cùng lớp tên là George đang tìm kiếm một cái người ở chung nhà luôn. Giờ hãy chúng ta cùng hỏi ảnh đi. Let's ask him. Alright. Các bạn nghỉ giải lao 5 phút đi, please. Break time 5 minutes. Okay, let's continue now. There are two groups of nouns on the table below. Add all the nouns from exercises 1.1 and 1.2 into the table in a correct group. Cái 1.3 này là có hai nhóm danh từ ở trong cái bảng bên dưới này. Thì các bạn phải điền vào tất cả những danh từ từ cái bài 1.1 và 1.2 vào trong cái bảng này ở cái nhóm đúng. Cái nào đếm được, cái nào không đếm được. Thì cái này có thể về nhà làm, nhưng mà thầy sẽ nói trước cái đáp án. So I will so basically for this exercise you have to do it at home. Find it and put in, but I'll tell you the answers now because we're running out of time. So here you can see windows. Countable now we have windows, những cái cửa sổ. Apartment, căn hộ. Housemate, bạn cùng nhà. Room, căn phòng nha. So remember, this room is mean the room that you're in. How many rooms? This room means space, you know. Cái room ở đây nghĩa là không gian nè, không đếm được. This room is uncountable. Table, cái bàn. Appliance, thiết bị 1, thiết bị 2. But remember, the word furniture is uncountable, không đếm được nha, uncountable. Nhưng mà cái appliance là đếm được. Bookcase, bed, sofa, tumble dryer, mirror, office chair, desk, floor lamp, wardrobe, piano, coffee table, stove, bedside table, rug, washing machine, vacuum cleaner, coffee maker, dining table, chair, landlord. Tại sao landlord? Có mấy người landlord? There are 5 landlords. Đếm được mà, it's countable. Rent. Here, why rent is countable? Because you can talk about many type of rent. Like rents, 2 months rent, 3 months rent, 5 months rent, many type of rent. Nó có nhiều loại rent khác nhau, cho nên là rent nó vẫn là countable. There are many type of rent, so rent is countable. Month, deposit as well. Tiền đặt cọc, 1 tiền đặt cọc, 3 khoản tiền đặt cọc, 4 khoản tiền đặt cọc. Deposit is countable. Pet as well. But then look at this uncountable nouns. Furniture, accommodation, nơi ăn chốn ở. Transport, đi lại. Nói chung là những cái phạm trù, những cái khái niệm thường thì nó sẽ không đếm được. Like normally definitions, like what is accommodation? Definitions, like terms or definitions are normally uncountable. Những cái khái niệm hoặc là những cái terms, những cái khái niệm này nọ, định nghĩa thường nó sẽ không đếm được. Furniture, accommodation, transport. The word rent here can also be uncountable as well because it's still debatable. Nó vẫn còn đang gọi là người ta vẫn đang debate, vẫn còn đang tranh luận cái chuyện này đếm được hay không. So people are still debating whether rent or rent here is countable or not. It depends on the situation, okay? Nó tùy vào cái tình huống. Like if you want to say rent in general, it's uncountable. Nếu mà muốn nói về cái chữ tiền thuê nói chung thì nó không đếm được. If you want to say specify what kind of rent, then that become countable. Nếu mà mình muốn nói specify, muốn nói rõ ra, muốn nói điển hình, muốn nói chính xác ra cái loại tiền rent nào thì nó cần phải cụ thể, thì lúc đó nó thành là đếm được. Okay, deposit as well. Same logic, cùng một cái logic như vậy. Nếu muốn nói chung thì nó không đếm được, còn nói riêng loại deposit nào thì đã đếm được. Room, ở đây là không gian, room here is space. Electricity as well, điện, không ai nói 1 điện, 2 điện, 3 điện cả, cho nên nó phải mượn cái đơn vị tính nào đó, ví dụ như là kilowatt giờ chẳng hạn. So basically, electricity is uncountable. Money is also uncountable. So that's why they have to borrow a unit to count it. Nó phải mượn một cái đơn vị unit
để mà đếm nó, to count it. Like for example, money, we have dollars, we have Vietnam đồng, we have yen, we have euro, we have something like that. Electricity, we have kilowatt hour, kilowatt giờ đấy. Cho nên cái này không đếm được. So electricity is uncountable, money uncountable, space uncountable, gas uncountable. Nói chung những cái nào mà chất lỏng hoặc là chất khí thường không đếm được, vật liệu thường không đếm được. Normally materials, liquids, gases, những loại khí thì sẽ không đếm được. Normally it's uncountable. Light here means sunlight, for example, ánh sáng. Time, thời gian cũng không đếm được, cho nên phải mượn đơn vị tính là giờ, phút, giây, ngày, tháng. Time is also uncountable, so you have to use units like day, night, hour, minutes, seconds, month, year, century, decades to count it. But the word time itself is uncountable. Nhưng mà chính bản thân cái từ time không đếm được. Không ai nói là 1 thời gian, 2 thời gian, 3 thời gian cả. Meal as well, bữa ăn. Decoration, sự trang hoàng, sự bài trí. Payment, sự trả tiền. Sự giúp đỡ, help. Ý tưởng, idea. Alright, let's go back here. Lots thing to read. Okay, Phụng ơi, your turn. Bật mic này. Countable and uncountable nouns. Em đọc em đọc hết cái cột mà em đọc cái countable và cái uncountable hai bên này đi. Can you read this one? Countable nouns generally have a singular or plural form. And plural form. A house, lots of houses. Attention, some countable nouns only have a plural form. Scissors, clothes, clothes, trousers. Uncountable nouns. Uncountable nouns cannot be plural. Advice, not advised. This one is often mistaken. Advice, not advices. Equipment as well. Cái từ này cũng bị nhầm. Equipment. Equipment, data, attention. Some uncountable nouns look plural, but they are not. News, physics, economics, maths. Economics. No. Economics. Nhớ không bà? Economics. Nhóm ngành kinh tế. Economics. Math. Economics, math. Ok, bây giờ cái danh từ đếm được thì nhìn chung nó có cái dạng số ít và số nhiều. Ví dụ một ngôi nhà, rất nhiều ngôi nhà, ở house, lots of houses. Nhưng mà chú ý là một số danh từ đếm được nó chỉ có dạng plural thôi. Tại sao cây kéo luôn luôn có số nhiều? Vì nó có hai cái. Vì có hai cái lưỡi. Scissor has two pieces, you know, so scissors would as clothes you have shirt and pants. Có quần và có áo. Trousers have two pieces together. Trouser, cái quần cũng có hai cái ống. Những danh từ không đếm được thì sao? Thì đương nhiên nó không đếm được thì nó không thể nào số nhiều được rồi. Advice, lời khuyên. Remember, when we want to say plural, we use pieces of advice. Để đếm nó. We use pieces of advice to count it. Những lời khuyên, pieces of advice. Chứ không có advices nha. Equipment cũng vậy, thiết bị. Cho nên không đếm được nha, cho nên phải dùng là pieces of equipment để đếm nó. You have to use pieces of equipment if you want to say like there are many of them. Có quá nhiều pieces of equipment. Data, thông tin. So data, information is also uncountable too.
Cái chữ thông tin nó cũng không đếm được. Chú Cạn ý có châm. một số danh từ không đếm được, nó nhìn có vẻ số nhiều tại nó có s, nhưng mà chúng lại là không phải đếm được nha. Cái chữ news là tin tức nè, không đếm được đâu. Physics là nhóm, là cái môn vật lý. Mà tại sao có s sẵn? Tại vì nó là tổng hợp, nó gộp lại của những cái ngành vật lý, ví dụ vật lý lượng tử, vật lý Newton, vật lý hạt nhân, một đống thứ, nó cộng lại thành một cái cục, cho nên nó có s đằng sau. Nhưng mà cái chữ physics lại không đếm được. Economics cũng vậy, nhiều nhóm ngành kinh tế lại gộp lại cùng nhau. Math cũng vậy. So the same thing to all these things. Basically they are formed from many smaller subjects or things, but then they form a bigger entity. They form a bigger thing, but uncountable. Nó gộp lại nhưng mà cuối cùng lại không đếm được. Tin tức, vật lý, kinh tế, nhóm ngành kinh tế, toán học. Alright, continue please. Đúng rồi. Yeah. Countable nouns take a singular or plural verb form. Yeah. Take a singular or plural verb form. My dog is very active. Very active. Dogs are loud. Okay. Uncountable nouns take only. Uncountable now take only a singular. T-A-K. Take only a singular verb form. Take only a singular verb form. The news comes today. Can be used with a-n. Can be used with a-n. No. Chữ A trong tiếng Anh đọc là a. A. Can be used with a-n. Can be used with a-n. A laptop. A laptop. An eye. An eye. Eye. Đó, ai kéo dài đó, I kéo dài đó. Eye. Eye, an eye. An eye. A university. A university. Mọi người biết tại sao là a university mà không phải là an university không? Tại vì cái phiên âm nó là you. Yes. Yeah. Phiên âm. Nó bắt đầu với một cái phụ âm là yeah, cho nên phải là a university. So it's not an university, it's a university or a university. Yeah. Okay. Countable nouns cannot be used. Cannot be used with an information, read, equipment, advice. Okay. Can you? Countable noun can use a piece of. Can you a piece of? A slice of. A slice of. Etc. Vân vân và vân vân. To count it. A piece of information. A slice of bread. Ok, rồi bây giờ danh từ đếm được thì đương nhiên đếm được thì nó có thể có cái dạng động từ, chia động từ là số ít hay số nhiều. Như thế này, my dog is là số ít nè, còn dogs là số nhiều là are nè. Và cái không đếm được thì đương nhiên là nó chỉ có cái dạng động từ chia số ít thôi. The news comes today. Chỗ này các bạn nào thấy s để không có s là sai nha. Cái này là những cái từ mà rất là hay nhầm lẫn, rất hay sai á. The news comes today, okay? Because news is uncountable. Chú ý này, quánh dấu hòa thị đây chẳng hạn. Ok, danh từ đếm được thì có thể sử dụng với an, tại vì an là số 1 mà. So an in English can means number 1, you know. One laptop is a laptop. An eye is one eye. But a university, not an university. Ok, danh từ không đếm được không thể sử dụng với an. Ví dụ information không bao giờ có uninformation cả. There's no uninformation. Bread, bánh mì. Equipment, thiết bị. Advice, lời khuyên. Nhưng mà dùng cái gì đếm nó? You can use a piece of, một miếng, một mảnh, một cái gì đó. A slice of, một mẩu, một lát bánh mì, một lát, một mẩu gì đó.
để đếm nó. Ví dụ a piece of information, một mẩu thông tin. A slice of bread, một miếng bánh mì. Hoặc một mẩu bánh mì. Okay. Ian, please. An uncountable noun can be replaced. Can be replaced by Replaced by a singular. Replaced by a singular. Replaced. Replaced by a singular or plural pronoun. By a singular or plural pronouns. Pronoun. I'm down. Pronoun. Pronoun. No. Pronoun. Pronoun. A plural pronoun. I like that curtain. It has a nice color. Plural pronoun. I like that curtain. It has a nice color. The plates seem cheap. I could break them all. The plates seem cheap. I could break them all. Them all. Có thể nói ăn được. You can link it. Link the sound like break them all. Break them all. Okay. Uncountable nouns can be replaced by a singular pronoun. Can be replaced by a replaced. Can be replaced. Lại sai rồi. Replaced. Replaced by a singular pronoun. Broadcast the news broadcast the news now is not pleasant. Từ này đọc là pleasant. It's not pleasant. It's not pleasant. But people need to hear it. But people need to hear it. Ok, rồi bây giờ danh từ đếm được thì có thể được thay thế bởi một cái đại từ số ít hoặc số nhiều, tùy vào nó là số ít hay số nhiều thôi. Ví dụ I like that curtain, số ít nè, thì là it has a nice color. Tôi thích cái rèm cửa đó, số ít nè, nó có một cái màu sắc rất đẹp. The plate seem cheap, những cái đĩa số nhiều, những cái đĩa có vẻ rẻ tiền nhỉ. I could break them all. Tôi có thể làm bể hết chúng số nhiều nè. Các bạn thấy không? Nó chia ra cái plural, cái pronoun, cái đại từ cũng là chia số nhiều như thế này, hoặc là số ít tùy vào. Ok, uncountable không đếm được thì chỉ có thể được thay thế bởi một cái đại từ số ít thôi nhé. Ví dụ broadcast the news now, đăng lên cái tin ngay bây giờ đi, thì chia là it's nè, các bạn thấy không? Số ít nè. It's not pleasant, nó không có vui vẻ gì, nhưng mà con người cần phải nghe nó, số ít này, bạn thấy không? Ok. Ok, Phúc ơi, your turn. Countable nouns can be measured. Can be measured with weights and measure. Weights and measures. Weights and measures. 5 boxes of eggs. Okay. 500 grams of potato on numbers. 3 apples. Okay. Uncountable nouns can be measured with weights. Uncountable nouns can be measured with weights and measures. Can be measured with weights and measure. 200 grams of sugar, or with a piece of, a cup of, a slice of, a bit of, a slice of, a bit of, a slice of, a bit of, a bit of, a slice of, a bit of, a cup of tea, a cup of tea, a cup of tea, a bit of salt, a bit of salt, a piece of news,
A piece of soul. A Piece of news. A piece of news. Ok, bây giờ là danh từ mà đếm được thì chỉ có thể được đo lường với những quả nặng hoặc là những phương cách đo lường khác. Ví dụ như là những cái gì nặng nặng hoặc là những cách đo lường khác. Ví dụ như là 5 hộp trứng đếm được nè, 500 gram những củ khoai tây, hoặc là đo lường với con số 3 trái táo chẳng hạn. Nhưng mà cái danh từ không đếm được thì đương nhiên sẽ không thể nào đếm bằng số được rồi. So basically, if it's uncountable, you cannot count with numbers, of course, not. But they can be measured with weights and measures. Nhưng mà không đếm được thì vẫn có thể được đo lường bằng những quả nặng hoặc những cái đồ nặng nặng, hoặc là những phương cách đo lường. Ví dụ như đường đâu đếm được đâu, nhưng có thể đếm nó bằng cách những quả nặng, ví dụ như là 200 gram đường chẳng hạn. Hoặc là mượn một cái từ đếm nó, ví dụ a piece of, a cup of, a slice of, a bit of. A piece of một mẩu gì đó, một cái miếng gì đó. A cup of là một cái tách. A cup, this is a cup. A cup, okay? A cup of something, một cái tách gì đó. Like a cup of tea, for example, một tách trà chẳng hạn. A slice of, một miếng bánh chẳng hạn, một slice. A bit of, một chút xíu gì đó. Like for example, a cup of tea, một cái tách trà. A bit of salt, chút xíu muối. A piece of news, một mẩu tin tức. Okay, let's go to some and any. Mơ ơi. Some. Yeah. Some is generally used in positive statements. In positive statements. There are statements. Okay, there are some sweets on the desk. There are some sweets on the desk. Okay, can also be used in questions and particularly in offers and requests. Some can also be used in questions and particularly in offers and requests. I need some help over here. I need some help over here. Would you like some biscuits? Would you like some biscuits? Biscuits. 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 Okay. Means an unspecified amount, but not large. Nói chung là cái từ nào mà nó bự dài dài như vậy, các bạn phải nhìn ra được cái từ gốc của nó là cái gì. Động từ này nó sẽ là chữ specify. Động từ to specify thì nó gắn cái gì vào thêm thì nó vẫn không làm thay đổi quy luật những âm cũ của cái từ đó. Cho nên từ này sẽ là unspecified. So normally if you see a long word like this, look for what is the root word. The root word for this word is specify, the verb specify. So it doesn't matter what you add in as a prefix or suffix, dù có là tiền tố hay hậu tố, prefix hay suffix gắn vào. Doesn't matter if it's a prefix or suffix adding in, their pronunciation doesn't change. So specify become an unspecified amount. Unspecified. But not large. Means an unspecified amount, but not large. Large. I need some money to survive. I need some money to survive. We don't know exactly how much money. How much money? Okay, attention. To refer to a particular group. Attention, to refer to a particular refer to a particular group. We use sum up with other determiners. With other determiners. For example, my, the, these, those, his, her, these, those, his, her. His, her. Some of her friends are vegetarians. Some of her friends are vegetarians.
Okay, some of my students have less hair than me. Some of my students have less hair than me. Okay, very good, Miss Mark. Nào bây giờ cái some, cái any thì sao? Cái some thì trong trường phổ thông các bạn được học là nó thường được sử dụng với những cái câu khẳng định. Ví dụ, there are some sweets on the desk. Có một vài cái kẹo ở trên cái bàn. Một vài cái thôi, không nhiều. Nhưng mà câu này là câu khẳng định. Cái some cũng có thể được sử dụng ở những cái câu hỏi, và đặc biệt là những cái câu offers cho người ta cái gì đó, hoặc thực hiện làm cái gì với người ta, hoặc là những cái câu mà request, yêu cầu. Ví dụ, I need some help over here. Tôi cần trợ giúp ở đây. Đó là request. This is a request. I need some help over here. It's a request. Would you like some biscuits? It's an offer. Đây là một cái câu mà để đề xuất mình đưa cho người ta, cho người ta cái gì đó. Anh chị có muốn một vài bánh bích quy không? Cái chữ some nó có thể có nghĩa là một cái lượng không có specify ra, không có nói rõ ra bao nhiêu, nhưng mà nó không có to lớn chút nào đó, một chút xíu thôi. I need some money to survive. Tôi cần một chút xíu tiền để tồn tại, để mà sống. Chúng ta không biết được chính xác bao nhiêu tiền, nhưng mà ít lắm. Mà ít. Attention, chú ý. Để mà nhắc đến một cái nhóm cụ thể nào đó, chúng ta sử dụng some of với một cái từ xác định khác, determinants khác. Ví dụ, some of my something, some of the, some of these, some of those, some of his, some of her. Ví dụ, some of her friends are vegetarian. Một trong số những bạn của cô ta là những người ăn chay, chứ không phải là bạn của ai khác, nó là nhóm cụ thể rồi. So, this is specific, a particular group, not anybody, not anyone's friend, okay? It's her friend. So it's particular group. Một số bạn của cô ta, chứ không phải bạn của ai khác, là những người ăn chay. Một số sinh viên của tôi, chứ không phải là sinh viên của ai khác cả. Một số sinh viên của tôi có ít tóc hơn tôi. Alright, sao bạn đang bị băng ra rồi? Who's out? Oh, I think Linfo was out. Sorry. Okay. Whose turn is that? Đến lượt ai thôi? Nhưng qua lại Tú. Tú ơi, các bạn tắt mấy, các bạn bật mic lên nè. Turn on all of your microphone, please. Tú, please. Any is usually used in negative sentences and questions. Is usually used in negative sentences and questions. She hasn't got any money left. She hasn't got any money left. Do you have any paper? Do you have any papers? Can also be used in positive sentences to mean it doesn't matter when, where, which, who. Call any employee who can fix this. Call any employee who can fix this. Fix. Chứ không phải là fit. Nó là fix. Who can fix this. Fix this. It doesn't matter who you call. Okay, you can do it anytime when you are free. You can do it anytime when you are free. It doesn't matter when you do it. Attention. Aside from using not any, we can also use you know plus noun when the noun is an object. Plus noun when the noun is an object. Oh, sorry, this is an, okay? A noun is an object of the clause or sentence. The noun is an object. An object of a clause or sentence. Of the clause or sentence. My country got no nuclear weapons. My country has got no nuclear weapons. Weapons. Okay, equal to my country doesn't have any nuclear weapons.
My country doesn't have any nuclear weapons. But when the noun is a subject. But when the noun is an subject, we must use no, not any. No vaccines can ensure 100% immunity. 100% Không, bây giờ có người Việt mới đọc là 100 thôi. Bây giờ gọi là 100 nha các bạn. 100. Say 100, not 100. No vaccine can ensure 100% immunity. No vaccine can ensure 100% immunity. Not any vaccine. Not any vaccines. Okay, very good. Thank you too. Nào, cái chữ any thì thường là trong trường phổ thông vậy là gì? Nó thường được sử dụng trong những câu phủ định negative sentences và những câu hỏi. Ví dụ she hasn't got any money left, chứ không phải là some money. Cổ chẳng còn chút tiền nào còn lại trong túi. She hasn't got any money left in her pockets. Do you have any paper? Chứ không phải là do you have some paper. Anh chị có bất kỳ tờ giấy nào không? Có giấy không? Do you have any paper? Anh chị có giấy không? Cái chữ any cũng có thể sử dụng ở những cái câu mà khẳng định. Cái chỗ này là đánh dấu hòa thị để các bạn. Just put an asterisk here. Special. Chữ any cũng có thể sử dụng ở câu phủ định, khẳng định để mà có nghĩa rằng là chẳng có vấn đề gì đâu. Chẳng cần biết khi nào, chẳng cần biết chỗ nào, chẳng cần biết ai, chẳng cần biết cái gì. Tức là cái gì cũng được. Call any employee who can fix this. Gọi bất kỳ nhân viên nào mà có thể sửa được cái này. Tức là ai gọi cũng được, không thành vấn đề. It doesn't matter who you call. You can do it anytime when you are free. Anh chị có thể làm cái điều này bất cứ lúc nào mà anh chị rảnh. Tức là nó chẳng có quan trọng là anh chị làm lúc nào cũng được. Lúc nào cũng được, chẳng quan trọng. Đó, cái chỗ này là anytime. Ok, chú ý. Ngoài cái chuyện sử dụng not với any, chúng ta có thể sử dụng cấu trúc là no cộng với danh từ. Khi mà cái danh từ đó là một cái tân ngữ object của cái mệnh đề hoặc là của cái câu đó. Ví dụ trong trường hợp này, my country là subject chủ ngữ nè, got là verb nè, là động từ nè, nuclear weapons là object nè, là tân ngữ nè. Đất nước của tôi có không vũ khí hạt nhân. My country has got no nuclear weapons. It's equal to my country doesn't have any nuclear weapons. Not any nè các bạn, not any. My country doesn't have any nuclear weapons. Nhưng khi mà cái danh từ mà nó là một đóng vai trò là chủ ngữ đi, thì chúng ta bắt buộc phải xài cấu trúc no cộng danh từ, chứ không phải là not any nha. Ví dụ, no vaccines can ensure 100% immunity. Không có cái vaccine nào có thể đảm bảo được 100% sự miễn nhiễm, chứ không phải là not any vaccine can ensure 100% immunity nhé. Ok. Something, anything, somebody, anybody, etc. follow the same rules as some and any. Đương nhiên là mấy cái mà nó phụ thêm á, như something, anything, somebody, anybody, nó sẽ tuân theo cùng cái luật như là chữ some và chữ any. Ok, other expressions of quantities. Những cái biểu đạt về số lượng khác nè. Ok, Miss Ian, please. Quantity, everything. Quantities, everything. All of students. All là sao? All là sao? All kéo dài. All students, or all of students. Of students follow me. Follow me. Uncountable nouns. All of data. Uncountable, chứ không phải là table nha. Không có table vậy đó. Uncountable. Nouns. All data is encrypted. All of data is encrypted. Data or data? Data is actually better. Data. Data. All data is encrypted.
All of data is encrypted. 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 Large. Large. Lots Lots of. Plenty of. plenty. Okay, large, lots of, plenty of. Okay. Large of plenty of. A lot of pencil. A lot of pencils. Many of friends. Most Many most friends. Most doctors. most of Most of the doctors. doctors. Most of doctors. Okay, uncountable nouns. Lots of, How plenty people of. lots of plenty of. A lot of love. Much of space. Most of Most. M-O-S-T. Most. most Most data. Most. Most of data. most Most. data. Okay. Okay. Large plural uncountable nouns. Sorry, large plural countable nouns. A substantial, considerable. A substantial. Substantial or a considerable. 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 No, considerable. Durable. Durable. Considerable. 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 Durable. Durable. Considerable. Considerable. Large number of people. A large number of people. A large of numbers of people. Okay, countable, uncountable nouns. A substantial amount of beer. A considerable amount of beer. A large amount of beer. A substantial amount of beer. Substantial A substantial amount of beer. Yes. Unconsiderable amounts of beer. A large Medium. amount of beer. Okay, thank you. Rồi bây giờ Phúc đọc đi. Medium. Đọc hết phần còn lại đi Phúc. Medium. Medium, a certain number of some of bees. Hoặc là some bees or some of bees. Some bees, a certain amount of some of wine. Small. Okay, small. A few of us hoặc là okay, a few of us survived the test. A few of us survived the test. Survived The test. Survived The test. A little fun won't hurt. A little fun won't hurt. A little of fun won't hurt. A tiny, limited, small number of bacteria. Bacteria nhưng không hay. Bacteria. Okay. A tiny, limited, amount of money. Small amount of money. Okay, nothing. No. Not any. None of the zoo animals. Of the zoo animals. No, not any. None of the information. Okay, rồi. Nói chung thì sao? Nói chung á thì là đếm được thì là many, of gì đó hoặc là many. Còn không đếm được là much. Còn đếm được thì đương nhiên có số nè, có number nè. Còn không đếm được sẽ là amount, lượng. Một cái là số, một cái là lượng. Thì cái cách bên dưới nó cũng tương tự như vậy thôi. Cái logic nó tương tự như vậy. Còn cái số lượng nhỏ ít thì là đếm được nó sẽ là few, chút. Còn không đếm được sẽ là little. Cái này chúng ta học rồi. Cái number, cái amount cũng vậy. Còn cái không có gì thì đi chen nhau. Còn cái tất cả cũng đi chen nhau luôn. Đó. Alright, cái này là quan trọng nè. Cái này là cái mới mẻ nè. This is new. Okay. Mới. A few and a little are different in meaning from few and little.
Yes, a few and a little are different in meanings from few and little. Compare these sentences. Few students pass Mr. Few students Jones' pass Mr. John's test. test. Mr. Not- John's test. Test. Not many. Mr. John's test. Mr. Mr. Jones' test. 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 Not many. So if you passed, then you are lucky. Not many. So if you pass, then you are lucky. Okay. He has a few problems to solve. He has a few problems to solve. A small number. Small. A small number. A small number. Little. Okay, little research has been done on the side effects of this drug. Little research has been done research on the side effects of this drug. Has been done on the side effects in this Effects, những âm hai. effects of Side effects of this drug. these drugs. Okay, I want to say that's not enough. I want to say that's not enough. That's not enough. A little research has already been been conducted in this area. Just a small amount. A small amount. Okay, very good, thank you. Nào, cái a little và cái a few nó sẽ khác nghĩa với cái few và little nha các bạn. Cẩn thận. Cái chữ few á, nó có nghĩa là nó chê ít. Cái little nó cũng là cái chê ít. Còn cái a few với cái a little nó sẽ nói là một cái lượng nhỏ mà thôi, nhưng nó không có chê. Đơn giản là vậy thôi. Ví dụ, ít có sinh viên nào vượt qua được bài test của ông John. Tức là chẳng có nhiều đâu, ít lắm. Cho nếu các bạn mà pass được thì là bạn may mắn đấy. He has a few problems to solve. Anh ta có một vài, tức là một ít vấn đề, một vài vấn đề để giải quyết. Tức là một cái lượng nhỏ. Câu dưới nè, little research. Ít có nghiên cứu nào đã được thực hiện về cái tác dụng phụ của cái thuốc này. Tức là tôi muốn nói rằng là nó chẳng có đủ đâu. Ít quá, chê ít. Một cái là chê ít, còn một cái là nó là một cái vài, một chút xíu thôi. A little research, một cái nghiên cứu nhỏ. Cái này không chê ít nữa nha. Một cái nghiên cứu nhỏ đã được thực hiện, đã được thực hiện rồi về cái mảng này. Tức là chỉ là một cái lượng nhỏ thôi. Ok. Nào, quay lại Tú nè. A lot of với lại lots of are less formal than many or much. A lot of are less formal than many, much. I saw lots of bugs outside today. I saw lots of bugs outside today. Bugs. Lots. I saw lots of bugs outside today. I saw lots of bugs outside today. Bugs. Bugs. Lots of bugs outside today. Lots of bugs outside today. Spoken language. Spoken language. Less formal. Okay. Many bugs were observed in the area today. Were observed in the area today. Written language more formal. Written language more formal. Written language more formal. Okay. Lots of money has been poured into our country. Has been poured into our country. Spoken language less formal. The country has received a large amount of foreign investment. Written language more formal. Okay, Attention. Lots of.
Attention, lots of is not usually used with negative sentences. We don't have a lot of much time to waste. Not we don't have lots of time to waste. Okay, lots of is usually used in positive sentences. Lots of is usually used in positive sentences. We have lots of food to eat. We have lots of craft supplies. Craft supplies. Craft, Sarah. Craft. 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 Supplies. Supplies. Okay, attention. Much is not usually used. Is not usually used in positive sentences. I found a lot of a noun liquid in a jar. Liquid in a jar. I found a lot of unknown liquid in a jar. I found a lot of unknown liquid in a jar. Liquid. Liquid. Quote. Chứ không phải là W nha, W không phải W nha. Yeah. Quote. Liquid. Quote. Liquid. In a jar. Liquid in a jar. Not much unknown liquid. Instead, much can be used in negative sentences. There is not much left in the jar. In the jar. We don't have much money left after buying Mr. John's books. Much is used when talking about a scarcity or abundance. Scarcity or abundance. Okay, we don't have much washing liquids left. We don't have much washing liquid left. We don't have much time. I love you so much. I hate this song so much. Okay, thank you. Nào bây giờ cái a lot of với lots of thì nó sẽ bớt trịnh trọng hơn là cái chữ many hoặc là chữ much. Cứ nhớ điều này nha các bạn. Tại vì cái âm thanh phát ra nó bớt trịnh trọng hơn. I saw lots of birds outside today. Tôi thấy rất là nhiều con bọ bên ngoài hôm nay, đó là văn nói nè, lots of birds. Spoken language, ít trịnh trọng hơn. Nhưng mà bây giờ nó sẽ trịnh trọng hơn nếu chúng ta viết thành văn viết như thế này. Many bugs were observed in the area today. Trịnh trọng hơn hẳn. Rất nhiều tiền, lots of money, đã được đổ vào đất nước chúng tôi, nên là văn nói ít trịnh trọng hơn. Biến nó thành văn viết, nó sẽ nói là the country has received a large amount of foreign investment. Ngay cả cái từ sử dụng nó cũng trịnh trọng hơn và cái cách nói cũng trịnh trọng hơn nữa. Đất nước đã nhận được một lượng lớn đầu tư nước ngoài. Đó, văn viết, ngôn ngữ văn viết này, trịnh trọng hơn hẳn. Chú ý, cái chữ lots of thì nó không thường được sử dụng với những cái câu mà phủ định. Ví dụ, we don't have a lot of time to waste, we don't have much time to waste. Nhưng mà không có là we don't have lots of time to waste. Cái này là cái người ta quen thôi, nhưng mình phải biết thôi. Chúng ta không có nhiều thời gian để phí phạm đầu. Cái chữ lots of thì thường sử dụng ở những câu khẳng định, tại vì cái âm thanh phát ra lots of, rất nhiều. Nhiều thì là lots of, nó rất là tích cực, nó sẽ dùng cho câu tích cực, câu khẳng định là vậy đó. We have lots of food to eat, chúng tôi có rất nhiều thức ăn để ăn. We have lots of craft supplies, chúng ta có rất nhiều cái cung cấp những cái gọi là cái nguồn hàng mà thủ công mỹ nghệ, craft supplies, hoặc là cái nguồn mà handmade, đồ mà bán văn phòng phẩm á, đồ văn phòng phẩm á, hoặc là đồ để mà làm bằng tay á, các thứ. Chú ý, cái chữ much thì nó không thường được sử dụng ở những câu khẳng định đầu. I found a lot of unknown liquid in a jar. Unknown liquid in a jar. Tôi thấy được rất nhiều những cái chất lỏng mà không biết được là chất gì ở trong cái jar, là cái hũ này, chứ không phải là I found much unknown liquid. Thay vào đó, cái chữ much có thể sử dụng ở những cái câu mà phủ định. Ví dụ, there's not much left in a jar. Chẳng có nhiều thứ còn lại trong cái hũ này.
There's not much left. Chứ không phải là there's not many left in the jar. We don't have much money left after buying Mr. John's books. Chúng tôi chẳng còn nhiều tiền còn lại sau khi mua sách của ông John. Chứ không phải là we don't have many money left nha. Không chỉ là chữ money không đếm được, mình phải dùng much. Mà nói chung là câu phủ định thường là mình dùng much nhiều hơn. Chú ý, cái chữ much được sử dụng khi mà nói về cái tính mà scarcity là tính khan hiếm, hoặc là abundance là tính mà trù phú, có nhiều cái quá, nhiều cái số lượng ấy. Abundance means that's a lot. Scarcity means like very rare, very small amount. Tính trù phú hoặc là tính nhiều. Ví dụ, we don't have much washing liquid left. Chúng tôi không có nhiều cái gì ta? Nước rửa chén còn lại. Chúng tôi không có nhiều thời gian. We don't have much time. I love you so much. Anh yêu em và em yêu anh rất nhiều. Đó là nói về tính trù phú, tính nhiều á, hoặc là tính ít ỏi á. I hate this song so much. Tôi ghét cái bài này lắm luôn á. Tính trù phú, tính nhiều á. Rồi bây giờ một đoạn này xong rồi về các bạn. So just do this one and then we end this video here, okay? Now, Ian please. Nouns that can be both countable and uncountable. Nouns that can be both countable and uncountable. Countable, uncountable, countable and uncountable. Countable and uncountable. Do you know that depending on context, dependent on context. I'm down. Context. The same noun can have different meanings. Yes, and depending on different context. Yes, and depending on different context. The same noun, for example. The same noun, for example, light, room, cake, time, can be either either. Can be either or either. Can be either countable or uncountable too. Can be either countable or uncountable too. Liquids and materials can also be either. Can be either. For example, paper, glass, tea, coffee, wine. For example, paper, glass, tea, coffee, wine. Compare these. Compare. Có chữ RE cuối đọc Compare these. The time devoted to resting is important. The time devoted to resting is important. Uncountable. The train times are 5:30, 5:45 and 6 o'clock. The train times are 5:30, 5:45 and 6 o'clock. Nói 6 o'clock. 6 o'clock. 6 o'clock. 6 o'clock. 6 o'clock. Countable. 6 o'clock. Countable. Vegetable. Countable. Okay, từ tiếp theo này. Artificial như ông bà. Light negatively affects our sleep. Negatively affects our sleep. Negatively affects our sleep. Negatively affects our sleep. Our sleep. Uncountable. The lights in the hallway
hallway. Hallway. The lights in the hallway Hallway. need fixing. Countable. Okay, toilet paper isn't Toilet common in this country. paper. Toilet papers isn't common In this country. In the country. countries Compared to the bidet. To- I think it's bidet. compared to the bidets. I think it's bidet. No. Let me check. It's Bidet. bidet. B-day. Bidet. Bidet. Cái cây mà Bidet. cái cây mà nó xịt trong phòng vệ sinh đó là cái bidet đó. Bidet. Compared to the bidets. Bidet. May Countable. countable. May I see your papers, please? May I see your papers, please? Countable. Okay, very good, thank you. Rồi bây giờ những danh từ mà theo vừa đếm được vừa không đếm được này. Các bạn có biết được rằng tùy vào ngữ cảnh, một cái danh từ y chang nhau có thể nó có những cái ý nghĩa khác nhau. Đúng rồi đó, tùy thuộc vào những cái ngữ cảnh khác nhau. Một cái danh từ y chang như vậy, ví dụ chữ light, chữ room, chữ cake, chữ time, nó có thể vừa đếm được hoặc không đếm được. Cái chữ light có thể là bóng đèn đếm được, hoặc là ánh sáng không đếm được. Room có thể có nghĩa là căn phòng đếm được, không gian không đếm được. Cake, bánh nói chung không đếm được. Cake là đơn vị tính là cái bánh, một bánh xà bông chẳng hạn thì đếm được. Cái time á, nó có thể là thời gian không đếm được, nhưng mà số lần thì đếm được. Chất lỏng và materials là vật liệu cũng có thể là đếm được không đếm được. Ví dụ paper có thể là giấy thì không đếm được, nhưng mà tờ giấy, một tờ giấy, hai tờ giấy, giấy thì không đếm được, nhưng mà paper là giấy tờ thì có thể đếm được. Glass, kính hoặc thủy tinh không đếm được, nhưng mà một ly thì đếm được. Tea là trà không đếm được, nhưng mà cốc trà, tách trà tea là đếm được nha. Coffee cũng vậy. Coffee được nha, là một ly cà phê đếm được. Coffee nói chung không đếm được. A wine, một ly rượu đếm được. Wine nói chung về rượu không đếm được. Nó tùy vào ngữ cảnh. Bây giờ các bạn so sánh nè. The time devoted to resting is important. Cái thời gian dành trọn cho nghỉ ngơi thì là quan trọng. Dành trọn cho devote là cống hiến, dành trọn ấy. Thời gian cống hiến dành trọn cho nghỉ ngơi thì quan trọng. Cái time này không đếm được này. The train times, những cái giờ tàu chạy là 5:30, 4:45, 5:45 hoặc 6 giờ thì là giờ tàu chạy đếm được. Những giờ tàu chạy đếm được. Ánh sáng tự nhiên ảnh hưởng tiêu cực đến sự ngủ chúng ta. Ánh sáng này không đếm được. Những cái bóng đèn ở cái hallway, ở cái hành lang cần được sửa, cần được sửa chứ. Thì ánh bóng đèn này không đếm được. Toilet paper, giấy vệ sinh không có thông dụng ở đất nước này. So với lại cái bidet, cái cây xịt á, thì là cái giấy này là không đếm được, vật liệu nè. May I see your papers, please? Tôi có thể kiểm tra, tôi có thể kiểm tra giấy tờ của anh chị được không, làm ơn. Thì giấy tờ này có nhiều đếm được. Đó, các bạn có hỏi gì không? Any questions? Thầy cho em hỏi cái chỗ giấy mà không đếm được thì hồi nãy là thầy mình dùng cái từ piece of paper là mình giấy thì cái paper đó không đếm được nha. Tại cái paper đó ý mình nói là vật liệu thì mình đếm nó bằng cách dùng piece of để mà đếm nó một miếng giấy. Thầy nhưng mà cho em hỏi cái là gì? Paper đây là giấy tờ nha. Dạ. Nhưng mà là cái ví dụ chẳng hạn như mà mình muốn chuyển đếm được thì mình dùng lại cái hồi nãy là có chữ piece of với lại là mình chỉ cần muốn đếm nó thì mình cứ quất ở piece of gì đó vô để mà mượn cái đó. Dạ. Ý là em nói là cái từ gì mà không được là mình cứ mượn cái từ đó mình. Nhưng mà cái nghĩa của cái từ đó lại không giống nha. Em hiểu không? Tức là bây giờ một cái từ paper em quất cái chữ thêm cái chữ a piece of vô thì nó đếm được. Nhưng mà cái nghĩa của cái từ đó nó không còn là giấy nữa. Nếu mà em thêm s như đây là một cái từ hoàn toàn khác rồi, nó thành là giấy tờ, là cái từ hoàn toàn khác rồi. Chứ nó không còn cái từ đó mà thêm số nhiều đâu. Em hiểu không? Dạ hiểu.
Nó chỉ có vậy thôi. Any question? More question please. Nếu không có question gì mình sẽ ngừng ở đây. Cái phần C này là bài tập về nhà, các bạn về làm nha. Đọc kỹ đề xong mà làm thôi. Phần D cũng vậy, và phần E nó sẽ là cái bài tập thêm để các bạn nào cảm thấy không đủ thì làm thêm. Ok, các bạn cứ xem nhớ là coi kỹ, học kỹ xong rồi xem cái video để thầy hướng dẫn mấy cái phần còn lại nha. Ok, I'll see you next time. Thứ hai mình sẽ học vocab bài số 3 nha mọi người. Sorry, thầy lỡ lố giờ. Tại vì trên lớp thật sự là cái thời gian quý báu này để mình luyện phát âm, các bạn sẽ không bao giờ có thể làm được điều đó ở nhà. Một lớp đẹp, cho nên là phải bắt buộc phải làm trên lớp cái điều này. Về nhà mấy kiến thức này các bạn hoàn toàn phải coi video được, cho nên là mới làm như vậy. Ok, I'll see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.